teaching, but we were thinking what to teach, but then now I thought maybe since we taught the refuge or the prostration part, so I thought why not just teach, explain you how to practice Vajrasattva, and then so that those people who want to do prostration in the morning and in the evening they might do Vajrasattva. So because well, for many of, maybe if you do prostration in the morning and the evening time also more prostration, then physically you may be a little bit tired. So therefore, those who want to do prostration in the morning, then in the evening, I thought maybe it will be good to do Vajrasattvas. So therefore, I thought I will do Vajrasattvas teaching, and it's very brief. It doesn't take long. So I thought to do like that. Nói rằng là đợt trước thì chúng ta đã giảng về Ngondro hết cái phần lễ lại rồi, thì cũng là rất là thuận tiện cho những cái người mà mong muốn là tu vừa lễ lại vừa kim cương tát đọa. Bởi vì nếu mà cả ngày mà lễ thì có thể là cái cơ thể vật lý nó sẽ mệt, thì có thể là buổi sáng lễ xong rồi buổi tối mà tu kim cương tát đọa được, thì đấy là cái điều tốt. Cho nên là hôm nay cũng như là có nhiều những cái yêu cầu của ngài, mọi người nữa cũng là ngài nghĩ như vậy nữa, thì hôm nay là ngài sẽ quyết là giảng tiếp về kim cương tát đọa, nó cũng ngắn thôi. So is that okay with all of you if we do like that? Yes, it's okay. Okay. Buổi sáng mọi người lễ, buổi tối tụng kim cương tát đọa, thì mọi người như thế là có ổn không ạ? And from next week, well, I don't know if in the next week will you be very busy with your what do you call that New Year? Chinese New Year. Yeah. Ngài nói rằng là tuần tới chắc là mọi người sẽ rất là bận, bởi vì Korea's New Year also. Đấy là năm mới với cái truyền thống của Trung Quốc, Nam, các bạn ở Đài Loan cũng là năm mới, rồi các bạn ở Việt Nam cũng là năm mới. Và không biết là các bạn ở Hàn Quốc có năm mới hay không, thì họ nói là cũng đúng. How would be next week? You will be busy. Next Sunday. Ngài nói rằng là chủ nhật tuần tới mọi người bận đúng không ạ? 他的 screenshot 跟电话一样，也是按那两粒东西的，跟电话一样 screenshot。 Sorry. In Taiwan, it will be busy, right? 如果要开就你要选背光，因为我没有开过，你就刷一下。Huh? In Taiwan, we are going to have a New Year's holiday, and Right. During that period of time, everybody is going to visit their friends and Okay. relatives. Yes. Okay, then that's good. In Vietnam have that So next week we off. We don't teach, but the next week, then let's see what happens, and then if that's so, we can do the meditation part next week. Nói là tuần tới thì chắc là Tết, cho nên là mấy bạn ở bên Đài Loan nói rằng là sẽ gặp gỡ bạn bè, sẽ bận, thì cũng giống như ở Việt Nam thôi. Thế thì có thể là tuần tới chúng ta sẽ nghỉ, và tuần tới nữa thì ngài sẽ giảng về thiền. Yeah. Bonjour. Yeah. Yeah. It's snowing there. Is it snowing there in your mountain house? Snowing? No. Today we have snow here. Not much, but snow. Yeah. Very good. Yeah, maybe 4-5 inches, maybe 4-5 inches, not much. Ở đây thì cũng là mưa tuyết, nhưng mà tuyết nó không dày lắm, nó chắc khoảng độ
5-7 phân gì đấy thôi. Like let's say 15 years or 20 years ago, it used to snow at least 3 feet 1 meter. Now there's no snow. Nói rằng là ngày trước, cách khoảng độ 20 năm trước thì khi mà tầm cái thời điểm này ấy, thường là mưa tuyết nó dày khoảng cỡ 1 mét. Thế nhưng mà chắc là bây giờ thì trái đất nó ấm lên rồi, cho nên nó không thấy có cái hiện tượng đó nữa. Tuyết nó ít thôi. Yep. Sạc pin đấy. Trên này có cái sạc pin cũ. Sạc pin nào nữa? này bố cũng hay sạc đấy. Oh, Mr. Lee. Mr. Lee. Rinpoche ta xin tele. Yeah, President Mr. Lee. Ông đang chơi điều khiển. Cái giá để đỡ Yeah. điện thoại. Không biết. Yeah. Yeah. Okay, Mr. Lee. Mr. Lee looks younger now, younger. Thank you, Rinpoche. Yeah. So anyway, actually I was going to go to Nepal for 1 month to do a retreat in Marathika, but maybe Guru Rinpoche reject us, when we were in the Delhi, and we have to do this RT-PCR test for COVID in 72 hours before. So when we went from here, we had N95 mask. We were going in the car. I mean, we didn't go anywhere. And when we reached in Delhi, I stayed with my friend's house, and it was 2 days was lockdown. Nobody can go out. We just stay inside. And then on the 8th, when we test, we both got positive. Yeah. I did not have any symptom, but Negi Lama got a little bit heat. Yeah. Little bit, he said on the 8th evening, his leg was very hot, and he felt a little bit, fever. But next day he was okay. Then anyway, I have to come back, and so I hope if everything is okay, in March I will go. Yeah. Nói rằng là chắc là Đức Liên Hoa Sinh đã từ chối cái sự nhập thất của ngài, cho nên là ngài với ngài Negi đi xuống Delhi. Thế dọc đường đi thì cũng đeo khẩu trang, rồi xuống đấy thì ngài ở nhà của người bạn của ngài, và trước khi lên máy bay thì phải kiểm tra COVID, test PCR trong vòng 24 tiếng. Thế thì khi mà kiểm tra thì cả ngài và ngài Negi đều bị dương tính. Thế thì mặc dù là cũng không đi đâu cả, chắc là trên cái con đường đi thì không biết thế nào, thế mà đến đấy thì trong 2 ngày không có đi đâu, nhưng mà khi kiểm tra thì lại bị dương tính. Thế thì ngài thì không có cái triệu chứng gì, thế nhưng mà ngài Negi thì cái ngày 8 thì là mà kiểm tra thì ngài chân cảm thấy rất là nóng và cảm thấy là nó hơi sốt một chút. Thế thì về đây thì ngài Negi cũng có đi ngoài một chút. Đó, thế thôi, sau là hết, không có cái triệu chứng gì nữa, còn ngài thì không có triệu chứng gì luôn. Thì cảm thấy hơi cảm lạnh, ngài bảo hơi cảm thấy cảm lạnh một chút. Thế thì dù sao thì như thế thì là cũng phải quay về, bởi vì không thể đi được. Thế thì ngài bảo rằng là nếu không có gì thay đổi thì tháng 3 thì có thể ngài tiếp tục sang Nepal. Đó. If possible, everyone please do open your camera so we can see each other. Otherwise, we cannot see. There's one. Ngài bảo rằng là mọi người bật camera lên ạ, để Is it possible or not? Mọi người có thể, nếu mọi người có thể bật được thì mọi người bật camera. Yeah, you open your camera, we can see each other. And yeah.
Okay. So you remember that in the Ngondro, Ngondro's what to say? In Tibetan terms, Ngondro, the explanation of Ngondro, or yeah, it means Ngondro means that the practice which has to, which should be done at the very beginning, or very beginning, like the foundation of every practice. So therefore, it's called Ngondro, and so because of that, it is most important also to make the foundation very strong, isn't it? Ngondro thì có nghĩa rằng là những cái thực hành chuẩn bị, những cái thực hành nền tảng, là những cái thực hành mà cần phải thực hành trước tiên, tạo cái nền tảng vững chắc cho tất cả những cái thực hành sau này. Chính vì thế là Ngondro nó rất là quan trọng để mà có thể thực hành những cái pháp sau, thì đương nhiên là ta cần phải tạo cái nền tảng nó rất là vững chắc, đúng không ạ? Yeah. So in many teachings of great masters, it has expressed that Chö Ngô Shi Wei Jiang Ngondro Sap, Chö Ngondro Chö Ngô Shi Wei Jiang Ngondro Sap means practice of Dharma. When you practice Dharma, the Ngondro, or the preliminary practice, is even more important than the main practice itself. Yeah, it has in many masters has expressed like that way. Rất là nhiều các bậc thầy vĩ đại ngày xưa đã từng nói rất là nhiều lần rằng thực hành Ngondro nó còn quan trọng hơn cả những cái thực hành chính sau này. Có nghĩa là tuy rằng nó là những cái pháp thực hành để tạo nên cái nền tảng, thế nhưng mà nó lại là vô cùng quan trọng hơn cả cái thực hành chính. So if we have done a good Ngondro, yeah, for in Ngondro itself also there is a common Ngondro and uncommon Ngondro, which we have already explained, and the common Ngondro is the forethought, isn't it? Contemplating on the precious human rebirth, and contemplating on the impermanence, and then contemplating on the cause and effect, and then contemplating on the nature of samsara. Trong thực hành Ngondro thì chính cái Ngondro thì nó chia thành hai phần. Một phần là Ngondro ngoại Ngondro thông thường, hai là cái nội Ngondro là Ngondro siêu việt. Thì cái ngoại Ngondro tức là mình sẽ quán chiếu về tứ niệm pháp, thân người quý giá và khó được, vô thường và cái chết, luật nhân quả và những cái đau khổ trong luân hồi. Right? Đúng không ạ? So it is obvious that understandable, anyone can understand that this if you have really understood, and if you realize that the how precious this human rebirth is, and the capacity or the capability of this human rebirth, and so, and the rareness of this human rebirth from any angle, even if you investigate or analyze on the cause of it, or this seed of it, and compare to other rebirths, and with this kind of experimentation, if you really if you look at it, it is so rare and so precious that which we have found is kind of incredible, like we call duge sama lenchik, like you get a delicious food once in 100 times, 100 years. It's something like that if you really look at it, and if you realize that, then it is 100% sure anyone can understand that
it will be impossible for us to waste this moment or this precious gift which we have found at this time, isn't it? Ngondro, nếu mà chúng ta về cái ngoại Ngondro ấy, nếu mà chúng ta có thể chiêm nghiệm và chúng ta nhận ra được cái sự quý giá của cái thân người, cũng như là cái tiềm năng rất là to lớn của cái thân người, cũng như là cái sự khó khăn hiếm có thế nào mà chúng ta lại có thể đạt được một cái thân người, thì khi mà nhìn vào tất cả những cái gọi là những cái góc khác nhau để mà làm sao để có được cái thân người, ví dụ như là nhìn vào những cái nguyên nhân làm sao để có thể sinh ra được thân người. Lần trước Ngài cũng nói rồi, cái nguyên nhân đó chính là những cái thiện nghiệp bằng cách là giữ giới, nó rất là khó khăn. Rồi so sánh với tất cả những cái chúng sinh khác trong luân hồi. Thế thì cái việc mà đạt được một cái thân người quý giá và khó được như vậy ấy, nó giống như là chúng ta có được một cái món quà rất là đặc biệt và vô cùng đặc biệt. Nó cũng giống như là một cái điều có thể giống như là không tưởng mà chúng ta lại có thể có được một cái thân người như vậy. Thì đây là một cái món quà nó vô cùng là quý giá, nó giống như là một cái món ăn vô cùng là ngon mà hàng trăm năm chúng ta mới có được một lần ăn nó. Thế thì hoặc là nó giống như là đây là một cái cơ hội mà chúng ta không được phép bỏ lỡ, để chúng ta có thể tận dụng được cái thân người này trong cái khoảng thời gian này, để chúng ta có thể tận dụng được cái tiềm năng to lớn của cái thân người. You understand? Có đúng không ạ? Mọi người có hiểu như thế không ạ? Right. So yeah, so therefore it is very important in sense that as every Buddha Dharma is we call it it says in every Buddha Dharma that with our ignored mind or ignored eye, we do not seek, or we cannot see the realistic, but we just see the illuded object outside, which is not the truth, which is not true, because we are looking through a artificial glass, let's say, and what we see is something else than what it is. And whatever Buddha has taught, like for example, in a simple way, Buddha has says that every existence is interdependently existed, and because of that, everything is the nature of everything is empty of what we see, and every existence is empty, impermanence. Buddha have said that. It's not that Buddha has made some the existence empty, and before it wasn't empty, and because of Buddha's power, he made it empty. Or before Buddha came, everything was permanent, and after Buddha came, Buddha made it impermanent. It's not like that. You see, when Buddha wasn't Buddha, at that time he also understood as we understood. I mean, we see, like everything as a permanent. Everything looks very beautiful. Everything seems that it may remain forever, and everything looks like self-existed, not independently. So all those things are which we do not see the right thing, and we are always looking from our blind eye, or with ignored mind. So therefore we are not able to see the realistic. Therefore we are trapped in this samsara, as you are, as I am. You understand? Like for example, if we talk about doing something good for others, or sacrificing something for others,
which we cannot do that. Because why we cannot do that? Because it belongs to me. It's mine. I have to have this. How can I give it to others? Isn't it? So that much of attached we are to the illusion appearances. And of course, if we think that everything changes, everything is how to say, existed to disintegrate, and everything is going to, want it or not, we have to leave it. But when we do not that, when we do not experiment or analyze, it seems that it will be always attached to yourself. You cannot let go, and so forth. Because of these kind of attitude, as it says that we are in samsara, and we want to have happiness, pleasure, and but we do not know that the pleasure is those kind of what you call our concept, which we think that we get happiness from is not the realistic, that we do not know. Therefore, we are not able to ultimately practice Dharma. We cannot let go the samsaric activities, worldly activities, worldly pleasure. We cannot let go. So therefore, we do not have any encouragement, or we do not have any desire for liberation, isn't it? So therefore, as I told you earlier, that the precious human rebirth, from any angle you look, is precious, and the human rebirth, you look at from any angle, it has got the capability and potential to do a great job and great achievement with this vehicle, and all those things are, closed for us. We do not open that chapter. So therefore, just utilize something for small purposes and waste this human rebirth, the precious human rebirth. And at the same time, everything is impermanence. If you really research it or analyze it, it is. But we do not analyze, we do not research that. We just live as we think, and so therefore we think we are going to live forever, isn't it? And so on this Happy New Year, we say, "Oh, Happy New Year," and Happy Birthday, and sing a song and do all those things. But actually, when we say Happy New Year, maybe I don't know if the year changes into new or old, if that changes or not, I don't know. But this physical body definitely becoming 1 year older, not getting new, becoming old, So that's how you add every year, 1 year, 2 year, 1 Happy New Year, 2 Happy New Year, 3 Happy New Year, 4 Happy New Year, and then we all of a sudden maybe we cannot sing or dance on that Happy New Year because you become so old. So that is our concept of human stupid mind, and so. Well, I don't know if it is good to say or not. Like we say, okay, we have holiday, Happy New Year, so everyone have to go and visit my this and my that and so and so, and so therefore we don't have time to practice because we are very busy in Happy New Year, right? Actually, we are getting what happy? We are getting actually to the closer to the sad time to go, isn't it? Yeah. So like these kind of things are very, very, very worldly perspective. So anyway, it's like that. And so anyway, if we realize, so Lodok Nambaji, the four thoughts, like precious human rebirth, the impermanence, and then cause and effect. That is very, very true. It's not that Buddha made something called cause and invented something new. It is the nature. It is the law of nature, which Buddha realized. And Buddha taught what we are thinking is wrong.
and I realized like this and like that. He's just explaining us and introducing us. That's all. It's not that before there was no cause and effect, and after Buddha come, he made everything cause and effect. There's nothing like that. And that's why we call Sangye. We call Sangye. Means Nyun means from due to ignorance. Mong means closed, or Mongpa means not knowing. You know, like a sleep. We are like in a sleep, and Buddha is awakened from that, and he see what actual truth. That is why he is Buddha, not because Buddha has changed something. Buddha has realized what it is. That's why means he understood the ultimate truth of existence. That is the quality of Buddha's wisdom or Buddha's mind. That's why he is Buddha, not because that Buddha has changed something. Before it was black and now he made white, and before it was white. That's why now Buddha, after Buddha coming, he made black. Therefore, Buddha is something very precious. It's not the concept of Buddha Dharma in that way. Why Buddha is like that? He understands the realistic, and he introduced us the realistic. And we are so stubborn, egoistic, we should say, egoistic and stubborn, that even Buddha tells 1,000 times that everything is impermanence, everything is empty, and there is no such I, me, and so forth. What like a teaching like nectar, but we are so stubborn that we still don't pay attention, or we don't believe. We don't believe. We think, oh, what I see is the true. So how can we get something good? Isn't it? I am like that. You are also. I don't know, every one of you like that or not. Maybe some of you might be like me, that we think like that. You understand? Yeah. Forget about very far away. In the morning when it's very cold, and in the morning when I think of meditation, I'm more attached to my warm bed than to the meditation. And I want to get enlightened. Is it possible? Yeah, so anyway, that is called the four thoughts which we implement, and if you analyze, it really gives a great effort. It wakes you up, and it opens your eye to the realistic, Yeah. Eliab. Nói về phần ngoại Ngondro, tức là quán chiếu về tứ niệm pháp, thì Đức Phật nói rằng là chúng ta bởi vì chúng ta là vô minh, có một cái nhìn vô minh, bị vô minh, cho nên chúng ta không nhìn được cái sự thật. Chúng ta chỉ nhìn thấy những cái gọi là những cái ảo tưởng thôi. Chúng ta không nhìn ra được cái bản chất của vấn đề. Là giống như là khi mà chúng ta đeo một cái kính, gọi là cái kính đeo một cái kính đó, khi mà chúng ta nhìn qua cái kính đó thì mọi những cái điều mà chúng ta nhìn nó bị cái kính đó nó làm sai lệch đi. Thì cái sự vô minh của chúng ta nó giống như là chúng ta đeo cái kính đó. Đức Phật đã từng nói rằng là tất cả những cái sự vật hiện tượng nó tồn tại, thì nó tồn tại được ấy, thì nó đều phải có cái sự phụ thuộc lẫn nhau. Có nghĩa là cái lý nhân duyên,
cái sự tồn tại nó luôn luôn phải có những cái nhân duyên tương hợp, tương hỗ với nhau nó mới tồn tại được. Không có một cái gì mà có thể tồn tại một cách độc lập. đó là cái bản chất của tồn tại của tất cả các sự vật hiện tượng, hay cái bản chất của nó chính là tính không. Tính không ở đây có nghĩa rằng là nó không có nó không có một cái sự tồn tại nào mà nó có thể tồn tại độc lập được, thì nó gọi là tính không là như vậy, chứ không phải tính không không có gì. Tính không ở đây có nghĩa là khi mà mình phân tích ra mọi sự tồn tại, mình không tìm được một cái gì mà cái đó nó có thể là luôn luôn tồn tại, nó không bị chia tách thêm nữa. Mình không tìm được cái điều đấy. Phân tích ra thì nó sẽ bị chia tiếp bởi nhiều cái nhân duyên khác nhau, bởi nhiều những cái thành phần khác nhau. Thế thì vì như vậy cho nên là mọi sự tồn tại nó là cái nhân duyên tương hỗ, tương hợp với nhau như vậy. Cho nên rằng là cái thành phần nó hợp lại với nhau thì nó sẽ phải phân rã, nó sẽ phải thay đổi. Như vậy là nó sẽ có vô thường. Vì cái sự tồn tại nó là duyên hợp như vậy cho nên nó sẽ dẫn đến là kết quả là vô thường. Đấy, cho nên là mọi cái bản chất của cái sự vật hiện tượng khi mà chúng ta nhìn thấy thì đến một lúc nó sẽ là thay đổi, nó không thể tồn tại mãi như thế được. Và tất cả những cái điều đấy không phải là khi mà Đức Phật sinh ra thì Đức Phật thành Phật và Đức Phật tạo nên cái điều đó, tạo nên là mọi bản chất của cái sự tồn tại nó là vô thường. Không phải Đức Phật tạo nên cái điều đấy, mà Đức Phật khi mà giác ngộ nhìn ra được cái bản chất đó và Ngài nói lại cho chúng ta, Ngài nhận ra nhận ra cái bản chất đó. Và không phải là Đức Phật dùng một cái năng lực siêu việt siêu nhiên nào đó để thay đổi cái vũ trụ này, thay đổi cái bản chất của cái thế giới này để nó thành như vậy. Không phải như vậy, mà Ngài chỉ là cái người nhận ra được cái bản chất của sự tồn tại của cái vũ trụ này, nó là vô thường, nó là cái duyên hợp. Và khi mà chúng ta không nhận cái điều đấy, chúng ta nhìn thấy mọi cái sự tồn tại và chúng ta nghĩ rằng nó sẽ tồn tại mãi như vậy, nó không thay đổi. Chính vì cái sự nhìn nhận sai lầm như vậy cho nên là chúng ta bị mắc bẫy trong mọi những cái sự vật hiện tượng, hay là chính là luân hồi đấy, thì chúng ta bị mắc bẫy như vậy. Và khi mà chúng ta nhìn thấy mọi điều nó tồn tại mãi như vậy xung quanh chúng ta, đây là của tôi, đây là cái nhà của tôi, đây là thân thể tôi, kia là con tôi, tất cả mọi thứ là nó tồn tại mãi như vậy và nó là của tôi. Chính vì thế cho nên chúng ta không thể thực hành bố thí, hay không thể thực hành cái sự cho đi, hay không thể thực hành cái tình yêu thương được, bởi vì chúng ta nghĩ rằng đó là của tôi, cho nên là chúng ta không có cách nào chúng ta thực hành được những điều đó. Làm sao chúng ta có thể cho đi những cái thứ mà là của chúng ta được? Nhưng mà mọi thứ nó đều thay đổi, dù muốn dù không thì đến một ngày nó cũng sẽ rời chúng ta mà đi. Như vậy nó không phải là của chúng ta, bản chất của nó không phải là của chúng ta. Như vậy là khi mà chúng ta hiểu sai thì chúng ta không thực hành được. Thế còn khi mà chúng ta hiểu đúng cái vấn đề ấy, thì chúng ta sẽ thấy là mọi cái thứ dù muốn dù không đến một ngày chúng ta sẽ phải từ bỏ tất cả những cái điều đấy. Chúng ta không có cách nào chúng ta giữ được nó mãi mãi ở bên mình. Và chúng ta cái sự vô minh của chúng ta là chúng ta nghĩ rằng chúng ta có một cái tôi, và mọi cái sự tồn tại bên ngoài nó là tồn tại vĩnh cửu mãi mãi. Đó là cái sự suy nghĩ một cách vô minh của chúng ta. Cho nên là chúng ta sẽ bám chấp vào những cái hạnh phúc tạm thời của cái luân hồi này. Đó là những cái khái niệm mà chúng ta những cái khái niệm chúng ta sai lầm, chúng ta bám chấp ở những cái khái niệm đó. Chính vì thế cho nên là những cái điều đó là những cái điều mà thực sự nó không thực sự thật như là chúng ta nghĩ như thế. Ví dụ những cái hạnh phúc trong luân hồi chẳng hạn, nó không thật sự thật như là chúng ta nghĩ nó là hạnh phúc như vậy. Không phải như vậy. Nếu chúng ta nhìn sâu hơn vào cái bản chất của nó thì bản chất của nó chính là vô thường, bản chất của nó chính là tính không, nó chính là những cái duyên hợp lại với nhau thôi. Khi mà có đầy đủ các nhân duyên, các điều kiện thì nó xuất hiện, khi hết nhân duyên thì nó sẽ tan đi. Nó không phải là cái bản chất hạnh phúc như vậy, nó không phải là cái bản chất hạnh phúc mà chúng ta tưởng. Không phải, bản chất của nó là tính không, bản chất của nó là vô thường. Vì chúng ta không biết cái điều đó cho nên là chúng ta mới bám chấp vào những cái hạnh phúc tạm thời của cái luân hồi này. Chúng ta bám chấp rất là chặt và chúng ta không có cách nào để chúng ta buông bỏ nó được.
Thì chính vì thế chúng ta cũng không có được cái khao khát để mong muốn để giải thoát. Khi mà chúng ta quán chiếu về cái thân người quý giá và khó được ấy, thì chúng ta sẽ nhận ra được cái tiềm năng to lớn của cái thân người này, là để chúng ta có thể làm được, chúng ta có thể đạt được những cái thành tựu nó vĩ đại hơn rất nhiều với những cái thứ mà hạnh phúc tạm thời trong cái luân hồi. Cái thành tựu mà chúng ta có thể đạt được nó lớn hơn rất nhiều. Chỉ vì chúng ta không có thay đổi được cái quan kiến của mình. Cái gọi là cái chương giác ngộ nó nằm ở bên cạnh, nhưng mà chúng ta không thay đổi cái quan kiến của mình, cho nên là chúng ta không có cách nào để chúng ta không có khao khát, và chúng ta cũng không mong muốn để có thể đạt được cái điều đó, và chúng ta đã lãng phí. Vì thế mà chính vì thế mà chúng ta lãng phí đi cái tiềm năng to lớn của thân người. Chúng ta đi lãng phí cái gọi là cái món quà vô cùng quý giá là chúng ta có được cái thân người. Bởi vì chúng ta không chịu gọi là nghiên cứu, không chịu xem xét một cách thật là kỹ lưỡng. Chúng ta luôn nghĩ rằng chúng ta có thể sống mãi, chúng ta không bao giờ chết cả. Thế thì đấy, chính vì như thế cho nên là chúng ta không cần phải đạt được giác ngộ để làm gì cả, bởi vì chúng ta cảm thấy những cái điều trong luân hồi nó là hạnh phúc rồi. Khi mà chúng ta nói về năm mới, khi mà chúng ta nói về sinh nhật, thì chúng ta sẽ chúc mừng năm mới, chúc mừng sinh nhật, và chúng ta có thể nhảy, có thể ca hát. Thế nhưng mà khi mà chúng ta chúc mừng năm nay là năm mới, chúng ta cứ chúc mừng có thể đến 10 năm mới sau nữa, thì đến một ngày chúng ta già đi, và chúng ta cũng không còn có cái khả năng để có thể ca hát và nhảy múa để chúc mừng năm mới nữa. Thì cái thực tế mà nói là mỗi một cái năm mới là một cái năm chúng ta già đi, và thực sự là chúng ta, đây cái bản chất của nó là chúng ta già đi. Đó chính là cái suy nghĩ thông thường của tất cả các chúng sinh. Đó là những cái suy nghĩ vô minh. Còn cái bản chất đằng sau của nó thì chúng ta ít khi chúng ta đề cập tới. Có thể chúng ta cũng lờ nó đi, chúng ta không chịu nhìn thẳng vào cái sự thật, và chúng ta luôn bận rộn trong tất cả những cái hạnh phúc của cái luân hồi này. Cũng như là ví dụ như trong năm mới thì chúng ta luôn bận rộn bởi tất cả những cái điều, và chúng ta nghĩ rằng là chúng ta vì bận rộn thì chúng ta không có thời gian để chúng ta thực hành pháp. Và nếu chúng ta nhận ra được cái sự thật đằng sau cái năm mới, sự thật đằng sau cái sinh nhật, sự thật đằng sau những cái hạnh phúc của cái luân hồi, thì chúng ta sẽ có được cái khao khát để chúng ta giải thoát. Đấy là cái nhận ra được về cái thân người quý giá và khó được. Thế còn cái luật nhân quả, thì luật nhân quả cũng như vậy, nó là cái luật của tự nhiên, nó không phải là cái thứ mà Đức Phật sáng tạo ra, không phải là Đức Phật dùng những cái năng lực siêu nhiên của mình để sáng tạo ra cái luật nhân quả. Tức là gieo nhân nào thì gặp quả đó. Đức Phật không phải là cái người tạo ra cái điều đấy, mà Đức Phật khi giác ngộ thì Ngài nhìn ra được cái luật nhân quả và Ngài nói lại cho chúng ta. Thì bởi vì cái sự vô minh, cái sự không hiểu biết, chúng ta giống như là cái người mà đang ngủ, thì Đức Phật là cái người giống như là sự tỉnh thức, là cái người đang tỉnh, bởi vì Ngài nhìn ra được cái bản chất sự thật của tất cả các sự tồn tại trong luân hồi. Vì Đức Phật nhận ra được cái sự thật đó, cho nên là Ngài giác ngộ và Ngài thành Phật. Thì đó chính là sự thành Phật của Đức Phật. Chúng ta thì luôn là rất là bướng bỉnh. Có thể Đức Phật sẽ nói cả hàng nghìn lần về cái sự vô thường, không có cái gì gọi là tôi, và cũng không có cái gì là của tôi cả. Thế nhưng mà chúng ta không tin điều đó, chúng ta cũng không có sự xem xét và suy ngẫm về những cái điều đó. Chúng ta luôn gọi là rất là ngây thơ khi mà nhìn thấy những cái gì tồn tại thì nó là tồn tại mãi mãi. Thì chúng ta luôn những cái gì mà chúng ta nhìn thì chúng ta sẽ công nhận đó là cái sự thật. Chúng ta không chịu nhìn thấy đằng sau bản chất của cái sự tồn tại đấy nó là cái gì, chúng ta không chịu phân tích.
Và chúng ta nghĩ rằng những cái gì nó là tốt thì nó là tốt, nó không phải. Tức là chúng ta luôn luôn chỉ nhận thức được cái vẻ bề ngoài của nó thôi. Còn cái bản chất ở bên trong thì chúng ta không có chịu tìm hiểu, đào sâu, phân tích về nó. Chính vì thế cho nên là chúng ta luôn luôn bám chấp ngay vào những cái hình tướng ở bên ngoài. Chúng ta không có nhận ra cái bản chất. Và những cái hình tướng đó, ví dụ như là đơn giản là chúng ta bám chấp vào cái giường ấm nệm êm vào buổi sáng chẳng hạn, thì chúng ta cũng không có cách nào để chúng ta có thể tỉnh dậy vào lúc sáng để chúng ta thực hành thiền hay là thực hành Ngondro. Thế thì trong khi chúng ta lại muốn là giác ngộ thì cái điều đó là cái điều không thể xảy ra được. Thế thì chúng ta cần phải có những cái sự nỗ lực rất là lớn để có thể tự đánh thức mình dậy, và chúng ta sẽ mở cái con mắt của mình ra để nhìn sâu vào cái vấn đề, nhìn ra bản chất của cái sự thật đằng sau tất cả những cái mà chúng ta cho là hạnh phúc, cho là đau khổ, hay là cho là sự tồn tại mãi mãi, thì chúng ta cần phải nhìn ra được cái sự thật đằng sau nó là cái gì. Sự thật đằng sau nó chỉ là những cái thành phần hợp lại, duyên hợp với nhau, và bản chất của nó thì nó là vô thường và nó sẽ tan rã. Bản chất đằng sau nó chỉ như vậy thôi. What did we say? We said the law of yeah. So you see, generally, in a very simple way to explain, to give you, to how to say, remind us, is that we say in order to liberate oneself, those who want to liberate oneself, or those who want to know the truth of samsara, those who want to get rid of the samsara, then what we need to know is that what we have to do is we have to have Tö beshirap, sam beshirap, gom beshirap. Tö, sam, gom. Tö means hearing, sam means analyzing, gom means after analyzing it, understand it, and then implement that. Then only we can achieve our desire, what you want to. You see. So Tö means it's not only hearing, like if you want to hear a drum, then it goes boom, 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 boom. There's nothing you can understand from that. It's just boom, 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 and maybe you can jump a little bit, boom, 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 like that. That's all. And there's nothing to analyze. There's nothing to analyze. It's just boom, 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 right? And then there's nothing to practice from that drum. But we all, at least we are a human being. We are a human being. We are better than a dog or an animal, let's say. We have a language. We have a language. You have Vietnamese language, Chinese language, Korean language, Tibetan language, whatever language, English language. We have a language. If you hear that language, it's not only boom, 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 but from that sound, you can understand something. Right? That's why we are better than animal. Otherwise, animal also express something, like dogs, they go, whoa, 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 whoa. It means something, but you cannot really explain what he's trying to express through the voice. But our voice, our language has got many languages which can understand the meaning. There are something which can put in. So therefore, not just listening, but through listening, we have to have some wisdom. We have to gain some wisdom. That means you understood the meaning of the language. Otherwise, it's the same as listening to a boom, boom, boom. No matter you listen to Dalai Lama, you listen to any Lama or Rinpoche or Buddha's teaching or whatever, Amitabha, billions of times, it's like same as boom, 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 that's all. You know, like you go in a discotheque and maybe go boom, boom, boom. After some time you jump, you feel some excitement and you jump, that's all. So same way. If you say Om Ame Namo Amitabha, Namo Amitabha, then maybe you get some kind of a, how to say, emotion, and then maybe you get some tear, most probably. What else? Nothing, right? So when that means what we have to gain is that after listening to Dharma teaching,
there must be some kind of movement. Something should change. That word should move you a little bit, not as statue always, like yesterday, like today, like you listen 1,000 words of Dharma, but still always you are the same. And that means you did not understand. You hear Dharma, yes, like boom, boom, boom. You just hear that, but you didn't apply that. You didn't understand, so because there's no effect on you. You are same. We are same as always. So what is the use of hearing Dharma, isn't it? So therefore we have to hear. When you hear Dharma means not like oh, I have to hear because otherwise my teacher will be upset, or if I don't go to the class, my Dharma brothers and sisters might look at me with something in a different way or something like that. That is not the way. You have to understand the importance of hearing Dharma. The purpose of hearing Dharma is to change yourself, to benefit yourself. That you must understand. So with this kind of interest, when you listen to a Dharma, then you really, it will absorb into you. And then you can analyze what you understood. You can analyze, is it like this? Is it like this? And then you get not realization, but you can understand. You can understand. But when you understand that, then you implement. Implementing that is called gompa. Yeah, to get mastered, to get very familiarized. Then when you get familiarized on that practice, then you get master on it, and then you can really feel if you want to say it's a blessing, or if you say that I got well trained in Dharma, whatever you want to give name, then you get the confidence and you get the achievement of Dharma. So that is very, very important. Not just listening Dharma here and Dharma, I mean, yeah. So, I mean, maybe more than you. I have heard many Dharma teaching, many Dharma teaching, but I am almost as same as ever. So that means Dharma's blessing did not go into me. You know, it went here, it came here and went out from here and came from here and go out from here. That's all. It is a sound. So therefore it doesn't wear my ear. Otherwise, if it is a material thing, my ears hole might become very big like this, going through. Yeah. So this is very important, really, and I think I would like to, because here I'm looking at you and trying to explain what I know the Dharma. So I would really like to request you or encourage you to listen seriously. And if you listen seriously, and if you even if you cannot implement that like 24 hours, but even if you implement for few hours, 2-3 hours on that, in after a month or after a year, there will be definitely 110% sure there will be some kind of benefit and change which you can see yourself. That much effect must have after practicing Dharma. Otherwise, there's not much use to say, yeah, like that. Yeah. Yeah. Oh, it's snowing very heavy today. Show there. Nói rằng là bây giờ tuyết nó đang rơi, cho mọi người xem tuyết rơi. Tuyết nó đang rơi rất là nhiều. Mọi người có nhìn thấy không ạ? Now snow is more heavy. And Rinpoche said to show. Can you see? You can see. It's snowing. Snowing. Very beautiful. Yes, I see. It's very beautiful. Oh. Yes.
想真的 Wow. Trời đang mưa tuyết ạ. Đây là cái phía sân bên cạnh. Sân bên cạnh. Đằng trước thì là mù mịt, không thì nhìn thấy gì luôn, giống như kiểu mây mù ấy ạ. Tuyết thì đang rơi. See, it's snowing quite heavy, no? Quite heavy snow. Yes, very heavy snow. Yeah. Some snow are like this big. Oh. Yeah. Tuyết nó đang rơi cũng khá là dày, khá là to. Ngài nói rằng là để mà có thể nhắc nhở chúng ta làm sao để chúng ta có thể giải thoát được chính chúng ta ấy, thì chúng ta cần phải giải thoát khỏi, vượt qua, tức là vượt qua hay giải thoát khỏi cái luân hồi này. Để mà giải thoát khỏi cái luân hồi này thì chúng ta cần cái gì? Thì chúng ta cần, thứ nhất là cần trí tuệ do lắng nghe. Sau khi chúng ta lắng nghe giáo pháp thì chúng ta cần phải quán chiếu về nó, suy ngẫm về nó để chúng ta có thể hiểu sâu nó hơn. Khi mà hiểu sâu nó hơn, nó thành cái kiến thức của mình rồi thì chúng ta cần phải áp dụng nó. Thế thì đó là những cái cách thức để chúng ta có thể đạt được những cái thành tựu gọi là giải thoát mà chúng ta mong muốn. Thì nó chỉ có 3 cái cách đó thôi: lắng nghe, quán chiếu và áp dụng. 3 cái điều đấy. Thế thì hoặc là nếu mà chúng ta nghe Phật pháp nó chỉ giống như là tiếng trống thôi, bùm bùm thôi, chúng ta không hiểu cái ý nghĩa của nó là cái gì ấy, thì chúng ta cũng không có cái gì để thực hành, mà chúng ta cũng không hiểu biết gì. Thế thì chúng ta cũng nghe mãi thì nó cũng chỉ như thế thôi. Giống như là chúng ta vào trong cái gọi là sàn nhảy, chúng ta nghe nhạc bùm bùm bùm, có thể chúng ta sẽ phấn khích một lúc thôi, nhưng mà sau đó thì nó cũng không có gì cả. Thế thì chúng ta là những con người gọi là trong cái thân người, cho nên là chúng ta có những cái ngôn ngữ, và đằng sau những cái ngôn ngữ đó thì nó sẽ có cái ý nghĩa. Thì khi mà chúng ta nghe Phật pháp thì cũng như vậy, cái ngôn ngữ của chúng ta thì đằng sau nó chính là những cái ý nghĩa về giáo pháp. Thế thì chúng ta khi mà chúng ta hiểu được ý nghĩa của nó, chúng ta quán chiếu nó để chúng ta hiểu sâu sắc thêm. Thì khi chúng ta hiểu rồi thì chúng ta cần phải áp dụng nó để chúng ta thay đổi chính chúng ta. Nếu mà chúng ta không có thay đổi gì, có nghĩa là chúng ta không hiểu những cái giáo pháp mà chúng ta nghe, chúng ta không hiểu gì, chúng ta luôn luôn là như vậy. Cho dù chúng ta thực hành pháp, nghe pháp 1 năm, 2 năm, có thể là 10 năm thì chúng ta cũng không, nếu chúng ta vẫn nguyên như cũ, có nghĩa là cái giáo pháp chúng ta không hiểu gì về nó cả, không hiểu gì về ý nghĩa của cái giáo pháp đấy cả, và chúng ta không áp dụng được tí gì cả. Thế thì điều đó nó không có tác dụng gì. Như vậy là chúng ta cần phải hiểu được là cái mục đích của cái việc nghe pháp là như thế nào. Mục đích của nghe pháp là để chúng ta thay đổi chính con người chúng ta. Thì chúng ta phải qua cái sự phân tích. Sau khi nghe thì chúng ta phải qua cái sự phân tích để chúng ta có thể hiểu được rõ hơn. Chúng ta sau đó thì chúng ta áp dụng để chúng ta có thể làm gọi là biến nó, chúng ta làm quen. Tức là khi chúng ta áp dụng thì chúng ta sẽ có cái sự quen thuộc với những cái điều đó, quen thuộc với những cái điều mà giáo pháp chỉ dạy cho chúng ta. Khi nó quen thuộc rồi thì nó sẽ trở thành thói quen, thì nó sẽ trở thành cái bản chất của chúng ta. Thì lúc đấy tức là chúng ta hoàn toàn là gọi là làm chủ nó. Thế thì đấy chính là cái cách thức, là cái phương pháp mà chúng ta nghe Phật pháp, nó là như vậy. Thì khi mà chúng ta tạo được thành thói quen, tạo được làm chủ rồi ấy, làm chủ được nó rồi thì ở đấy, lúc đấy được gọi là thành tựu hay là những cái giá trị mà chúng ta nhận được từ Phật pháp. Thế nếu mà chúng ta không tạo được một cái thói quen gì để mới theo đúng cái Phật pháp, chúng ta cũng không
làm chủ được. Chúng ta vẫn giữ nguyên tất cả những cái gì mà chúng ta như cũ, thì tức là chúng ta cũng không nhận được cái sự gia trì gì từ giáo pháp cả. Và đó chính là cái thành tựu của Phật pháp. Cái cách thức là như vậy. Nếu chúng ta vẫn gọi là không thay đổi gì, nguyên si, thì giáo pháp thực sự nó không thấm vào chúng ta, giống như là chúng ta nghe từ tai nọ nó chạy sang tai kia, và và chúng ta không nhận được bất kỳ cái lợi ích nào từ cái việc lắng nghe Phật pháp cả. Thì Ngài có nói rằng là chúng ta nên phải nghe giáo pháp một cách hết sức là nghiêm túc, và sau đó thì cần phải áp dụng nó. Nếu chúng ta áp dụng chỉ cần có thể là 2 giờ hoặc 3 giờ trong một tuần hoặc trong một tháng thôi, thì chắc chắn là chúng ta sẽ có được một số những cái lợi ích nhất định. Nếu không thì cái việc lắng nghe giáo pháp nó cũng không có bất cứ cái lợi ích gì, nó chỉ giống như nghe tiếng trống bùm bùm thôi, nó không có cái ý nghĩa gì đằng sau đó cả. Yeah, like that. So what I want to say is that we all should have, you know, a little bit of sensitivity, not like a person made out of you know, of some metal or some stone, that whatever you do cannot move, just as it is. And that kind of person, I don't think we can get liberation. Forget about liberation. We cannot change ourselves. If we cannot change ourselves, then how to get liberated is impossible. So that is important, I think, and for me, for myself, and for you as well. In many teachings it says, and like it says that I can't remember all, but it says that even if you hear the greatness of Buddhas, there's no moving, there's nothing moving inside. You hear Buddha Dharma teachings about impermanence and all those kind of teachings, but still your mind is not, there's no movement in your mind. And if you see someone suffering miseries, but still in your mind there's no movement, and with this kind of a mind, it says that then we don't have the seed or the karmic cause to get liberation. So if it's like that, then physically we may be a human being, but mentally there's no difference with animal. So therefore we have that we can change. We can change ourselves, that's for sure. We can change our attitude, and that is very important. And changing our attitude is purpose of Dharma. Yeah, like that. So anyway, without saying much, I'm sorry. And then with this kind of forethoughts, we need to have some kind of effect on ourselves, and then understand the realistic of the samsara or the lunhui, or what do you call the cyclic existence. And then we have, if we get a thought of liberation, then we have to seek for something which is a one who is out of this lunhui or cyclic existence, right? So that's not me, that's not you, may not be you, there must be someone else. So if you seek for that, then that is called a being which is called Sangye. Sangye, you understand? Sangye in Chinese, what you call Fofa. So say Fofa. Buddha is Fofa. Sangye is the Buddha. partner. So the Sangye is for Buddha. Yeah. Buddha, yeah. What does four means actually in Chinese? Four. In Chinese, for is the realized person. Yeah, exactly. So we need to have someone who's realized. If yourself, if you seek to me, how can I liberate you? Because myself I'm not realized. How can I can make you realize? So we have to find someone who is realized.
So that is Buddha, isn't it? Buddha. Not necessarily Buddha Shakyamuni, but Buddha, at least Buddha. So therefore, Kyapsudoa means taking refuge. Taking refuge. Kui, right? Kui, yeah. And taking refuge. Taking refuge for a purpose, not just taking refuge to anyone. If you take refuge to anyone, you will be a very stupid guy. So you have to take refuge to a reputable person or a being, one who can help you, and or one who can help you to achieve what you want. So if you take refuge towards that kind of a person or a being, then you will benefit, or you will be satisfied. Your wish will be fulfilled. So therefore, after listening to Dharma, after contemplating on four thoughts, you understand that this precious human rebirth is so precious, so rare, and that is also so fragile, or so impermanent. And if we do not utilize this, then we will be trapped in the samsaric how to say, life again, or in this cyclic existence. And if you get trapped in this cyclic existence, then no matter where you go, where you are, whether you are a king, whether you are a beggar, whether you are a man, whether you are a woman, whether you are a beautiful, whether you are ugly, whether you are powerful, whatsoever you are, we are already trapped in samsara, and so therefore we wasted, or we have lost the opportunity which we have got, right? So with this kind of a understanding, if you take a refuge, and then after taking refuge, how to seek, how to get rid of the samsara, how to get out of the suffering, is we have to understand the method, the person who have got liberated. So that is his words, his teachings, which is called Dharma. So that we have to implement, and we have to understand it, isn't it? So therefore, Kyapsudoa means we are taking refuge to those as a Buddhist now, Buddha, and especially the Dharma, and then the Sangha. Sangha means community. Of course, the great community is like Bodhisattvas and Arhats. Those are the refugeable Sanghas. But even just a human Sangha, we are also, from one, how to say, same kind of motivated, and going towards the same path. So therefore, we are all in a Sangha. So we need to have help of each other. So therefore, that's how we take refuge to Buddha, Dharma, and Sangha, and to dedicate that, or to make more, to how to say, to make it single pointed. So for that, as a symbol, we do prostration, right? Physical prostration, and verbally, instead of singing a song or just blah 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 blah, how to say, gossiping, instead of that, we recitate, like over here, like Emaho, Ngo Kadak Lama Chukiku, Rangshin Hundrub Lama Longchuzok, Tujezongjo Lama Trubeku, Rani Rasing, all those meanings which we have described already. So that is verbal refuge. And then mentally, of course, by knowing the importance of the 3 jewels, or like embodiment of 3 jewels, like Guru Deva Chempo, which we have manifested, and then towards that, prostrating with great affection, with great devotion, and with this kind of effect, when we take refuge towards it, then it is unchangeable refuge, not reversible refuge, and that is called refuge. We already done, right? You understand?
chúng ta cần có một cái sự nhạy cảm một chút, nhưng nó không phải giống như kiểu là hòn đá, tức là không có một cái cảm xúc gì. Chúng ta nên có một cái gọi là cảm xúc một chút với những cái gọi là ý nghĩa của Phật pháp, để chúng ta có thể gọi là có sự thay đổi, có sự biến đổi một chút. Nếu chúng ta không có một cái sự gọi là nhúc nhích nào ấy, thì chúng ta hãy quên về cái giải thoát đi. Giải thoát nó là điều không thể. Ngay cả cho cả với Ngài và cho tất cả với chúng ta cũng như vậy. Thậm chí là khi mà chúng ta nghe pháp của rất là nhiều những cái bậc thầy vĩ đại, nếu mà chúng ta không có một cái sự thay đổi nào ở bên trong, nếu mà chúng ta nhìn thấy mọi những cái sự đau khổ trong luân hồi, nếu mà chúng ta không có một cái sự gọi là xúc động nào, hoặc là chúng ta nhìn thấy tất cả những cái sự đau khổ, những con người đau khổ, hay là những cái sự đau khổ trong luân hồi mà trong tâm, trong trái tim của chúng ta không có bất cứ một cái sự xúc động nào, thì Đức Phật nói rằng là chúng ta sẽ không có được một cái nhân để giải thoát. Thế thì muốn có cái nhân giải thoát thì chúng ta cần phải có một chút gọi là cái lòng từ bi, một chút về cái sự thấu hiểu về những sự đau khổ của chúng sinh trong luân hồi, để mà chúng ta có được những cái sự cảm thông, có được những cái sự thương cảm, thì điều đó mới gọi là chúng ta có gieo trồng gọi là cái hạt giống để giác ngộ. Thế thì nếu mà chúng ta không có một cái chút gì cái sự thay đổi ở bên trong ấy, thì chúng ta cũng sẽ là giống như cũ, chúng ta không có cái suy chuyển gì, không có thay đổi gì, và chúng ta sẽ nó giống như là kiểu bị trơ. Thì tức là cho dù Phật pháp có nói bao nhiêu thì nó cũng giống như là bị trơ, chúng ta không có một cái chút xúc động nào, hay là đối với những cái luân hồi đau khổ chúng ta cũng không có một chút xúc động nào. Thế thì cái điều đấy nó giống như bị trơ, và chúng ta mất đi cái nhân của giác ngộ. Chúng ta không có cái khả năng, có cái hạt giống để đạt được giác ngộ. Thì hạt giống của đạt của giác ngộ đấy chính là chúng ta cần phải rèn luyện được cái tâm, gọi là tâm từ bi. Đấy chính là cái hạt giống của sự giác ngộ. Thì khi chúng ta nghiên cứu về tứ niệm pháp thì chúng ta cần phải có một chút những cái thay đổi nhất định khi mà chúng ta quán chiếu về tứ niệm pháp. Một số những cái thay đổi nhất định ở bên trong chúng ta. Nếu khi mà chúng ta có một chút cái sự hiểu biết, khi mà chúng ta bắt đầu có một chút cái khát khao để giải thoát, thì lúc này chúng ta cần phải đi tìm một cái người mà đã giác ngộ, đã giải thoát, thì cái người đó mới có thể giải thoát cho chúng ta được. Nếu mà chúng ta cái người đó thì được gọi là Sanghe hay là Phật. Phật là cái người mà đã đạt được giác ngộ giải thoát. Nên nếu mà chúng ta lại đi tìm một cái người bất kỳ ấy, thì đó là cái sự suy nghĩ rất là ngu ngốc. Vì cái người bất kỳ thì người ta không giải thoát, làm sao người ta có thể giải thoát được cho chúng ta. Như vậy là chúng ta cần phải tìm một bậc giác ngộ, đó ở đây gọi là Phật. Thì nếu mà Ngài nói rằng nếu mà tôi không giác ngộ thì nếu các bạn tìm tôi mà tôi không giác ngộ thì tôi làm sao có thể giúp các bạn giác ngộ được. Cái điều đấy là điều không thể. Cho nên là chúng ta cần phải quy y. Khi mà chúng ta quán chiếu xong về tứ niệm pháp, chúng ta có được một cái cảm hứng để đạt được giác ngộ giải thoát, thì chúng ta cần phải quy y một cái bậc đã giác ngộ giải thoát. Thì cái người đó gọi là Phật, thì chúng ta cần phải quy y Phật. Khi mà chúng ta quy cái bậc giác ngộ thì chắc chắn là chúng ta sẽ có đạt được những cái lợi ích, và những cái mong ước của chúng ta nó sẽ trở thành hiện thực. Nếu mà chúng ta bị mắc bẫy trong cái luân hồi,
nếu chúng ta mắc bẫy ở trong luân hồi, chúng ta không có một cái khát vọng giải thoát nào, thì cho dù chúng ta là bất cứ là ai, cho dù chúng ta là giàu hay nghèo, là vua hay là người đẹp hay người xấu, thì chúng ta cũng sẽ luôn luôn ở trong luân hồi, và chúng ta sẽ mất đi cái cơ hội để cái thân người quý giá này, cái cơ hội mà rất khó để có được này, để chúng ta có thể tận dụng, phát huy được cái tiềm năng to lớn của cái thân người để chúng ta đạt được giác ngộ giải thoát. Thế thì sau khi mà chúng ta quy cái đối tượng gọi là Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng, thế thì chúng ta cần phải có cái phương pháp để chúng ta thực hành. Thì cái phương pháp đó, sau khi chúng ta áp dụng cái phương pháp đó thì chúng ta sẽ thực hành trên một con đường giác ngộ giải thoát. Thế thì Đức Phật, chúng ta quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, thì chúng ta cần phải hiểu được cái tầm quan trọng của ba cái đối tượng quy này. Vì sao chúng ta lại phải quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, thì chúng ta phải hiểu được ở đây Phật thì có nghĩa là cái người mà đã đạt được giác ngộ, thì chỉ có cái người đó mới có cái khả năng dẫn dắt chúng ta để đạt được giác ngộ giải thoát thôi. Thì đương nhiên là chúng ta phải quy Phật. Quy Pháp thì có nghĩa là những cái giáo pháp, những cái phương pháp để chúng ta thực hành. Tăng đoàn thì là những cái tăng đoàn mà siêu việt, đó chính là các Bồ Tát và các A La Hán. Thì tuy nhiên chúng ta đối với những người như chúng ta cùng có một cái động cơ, mục tiêu và cùng đi trên một cái con đường, thì chúng ta cũng có thể gọi được là tăng đoàn. Thì tăng đoàn sẽ là cái nơi mà sẽ trợ giúp chúng ta, mọi người sẽ giúp đỡ nhau để cùng tu tập, để cùng đạt được giác ngộ giải thoát trên cái con đường đi đó. Thì ba cái điều đó được gọi là Tam Bảo, hay là ba cái điều rất là quý giá mà một người tu hành cần phải dựa vào. Thì có nghĩa rằng là chúng ta cần phải quy ba cái đối tượng đó thì chúng ta mới có thể đạt được giác ngộ giải thoát. Và như vậy thì khi này thì chúng ta sẽ thực hành lễ lạy. Khi mà thực hành lễ lạy thì chúng ta phải lễ bằng cả thân, khẩu và ý. Thì thân chúng ta lễ, khẩu chúng ta không nói cái chuyện khác, và chúng ta chỉ tụng cái câu quy, và ý thì chúng ta phải hiểu được cái ý nghĩa của Tam Bảo. Ở đây thì Tam Bảo là ví dụ chúng ta quán tưởng bản tôn Ngondro là đại diện cho là bản tôn, là bậc thầy chúng ta trong hình tướng bản tôn Ngondro, là đại diện cho Tam Bảo, Phật, Pháp, Tăng, cũng như là Tam Thế Phật, cũng như là Tam Căn Bản. Thì khi này thì chúng ta hiểu được cái ý nghĩa như vậy và chúng ta quy, và cái đối tượng quy Phật, Pháp, Tăng đó chính là cái đối tượng quy y mà chúng ta sẽ quy mãi mãi cho đến khi chúng ta đạt giác ngộ giải thoát. Có nghĩa là cái đối tượng quy đó không bao giờ thay đổi. Oh, Jimmy Doje, Kuzang Bula. Jimmy Doje, this one from Bhutan, right? You are also in a car. You are in a car. Oh, Yes. Where are you going? Village. You are going to village. Oh, I see. How are you? Huh? How are you? I am now. I'm okay. And I'm okay. I'm okay. I'm fine. Thank you. Yeah. So everyone, I would like to ask you. I just want to know that we all have been practicing Dharma, well, more or less some years, or maybe 5, 6, 10, 20 years. So some of you I know maybe 30 years you have been practicing Dharma. And have you ever analyzed on yourself that how much of progress or how much difference or how much of change are there? Ngài muốn hỏi tất cả mọi người rằng là chúng ta đã thực hành Phật Pháp rất là lâu rồi. Thế thì chúng ta có bao giờ đặt câu hỏi với chính mình là chúng ta có cái thay đổi gì không? Hoặc là chúng ta thay đổi như thế nào? Nhiều không? Từ khi mà chúng ta thực hành Pháp đến bây giờ.
Huh? Have you ever thought about that? Have you ever looked at yourself that how much I have changed or how much I progress? I don't mean progress means what you call economically progressed or your look has changed or not. I'm not saying that, but internally, mentally, how much progress means, how much of on the direction of Dharma or Dharma's teaching did we are able to implement better than before, or is it more or less the same? Tức là ngài không hỏi là bên ngoài thay đổi bên ngoài, ví dụ giống như là cái tình trạng kinh tế thay đổi thế nào, hay là cái hình thể chúng ta xấu hay đẹp thế nào, không phải. Mà ngài hỏi về cái tâm của chúng ta so với cái tiến trình đi con đường giác ngộ thì nó có cái thay đổi như thế nào. Have you ever thought? No. Chúng ta có bao giờ nghĩ về cái điều đấy không ạ? Yes. Yes. Huh? Yes. Yes, Rinpoche. What yes? Ý là Yes means what? ý là cái thay đổi đấy nó nhiều hay là ít? Yes can be here, yes can be here. What does yes mean? Nó từ từ thôi ạ. Slowly. Huh? Progress slowly. Why so slowly? Ngài hỏi tại sao lại chậm? Tại sao lại chậm? Dharma does not have much blessing, or what is the reason why slow? Ngài hỏi rằng là tại sao lại chậm? Chậm có nghĩa rằng là cái Phật pháp nó không được, chúng ta không nhận được sự giá trị nhiều từ Phật pháp, hay là cái lý do gì mà nó lại chậm? Chị nói nhá. Vâng. Yeah. This is yeah. You know, Sunjinba. Now it will come in this teaching in the Vajrasattva. Sunjinba. Sunjinba means Dharma should be something which tells you the truth into you. Like for example, if we have a tumor in your stomach, right? Cutting with a knife, cutting the stomach is harsh, is a very harsh approach, right? Who likes to open your stomach? Nobody likes to open your stomach. If somebody stabs a knife in your stomach, you will stab knife to his stomach, like it will be. So, but if there is a a tumor in your stomach, you have to do this harsh treatment. You have to cut and then take out the tumor. In a similar way, or instead you have a tumor inside, and outside you make it very nice. You just massage. Oh, you are, oh, very nice. You got something like this. It might feel nice outside, but your tumor cannot come out, isn't it? So in same way, Dharma's teaching should be like, sometimes it should be like the operating technique. Must cut into you and you must feel pain. Oh, how bad I am. You know, you have to understand your mistakes through the words of Dharma. Then your internal misunderstanding or the obstacles like ignorance and ego, or all these negativities will come out. If a teacher always say to you, oh, he is my wonderful student and he is so good, she is so nice, or like this, she likes to sleep 24 hours, it's very nice, she's very quiet, like that, if you say, it sounds very nice, but it will not liberate you, it will not help you. You know, Sunjinba means, I don't know how to translate that into English. Sunjinba means to make you ashamed, to make you embarrassed. You understand? I'm not saying that you have to find someone who makes you embarrassed, but you should make yourself embarrassed by analyzing and knowing
what wrong and what mistakes you are doing it, and you have to how to say, feel yourself that what ashamed of yourself, and then you can correct yourself, right or wrong. You understand? Can you understand me? Like, for example, if somebody kills an animal, let's say somebody kills the animal with a knife, and he have a sword, and he goes like that, and with one shot, if he can cut the neck of a, let's say, cow or a sheep, then if you say, oh, very good, how strong you are, I cannot cut with one shot. Oh, you did in one shot, how strong, how good. If you say like that to some children, and if you praise him always like that, he will be very proud, and he will become more and more proud that maybe I can do with one hand since next time, or maybe I can do with two swords, I can cut two necks at once, then I will become more better, isn't it? Right? At that time, when someone does that, you have to say how bad you are, and you have no mercy to cut someone's neck off. It's so bad. If you tell him or her something like that, he will be, how to say, that wrong approach will be smaller, and he will be ashamed of what he have done, and that's how he will stop. He will stop, and he will think this is wrong what I'm doing. You understand what I'm trying to say? Yes or no? Yeah. So that must be like that. You read. There's a story of Milarepa when he went to first teacher of his to see the Dzogchen master of a great profession, and he was too kind to him. So therefore, he was sleeping. He said he thought I'm so great person, you know. He says that only a great person can receive teaching of the Dzogpa Chenpo or great profession. So he thought himself that he thought that, oh, when I did black magic, also I was a great achiever. And now when I receive this teaching, now it is even more easier, and I must be a very great person. So therefore, he did not have the effort, and he sleep like that, you know, day and night he sleep. And he said he thought there's no hurry because I am such a great person. So I will get enlightened anytime. So why to rush? Just sleep. If you have read, you understand, you remember. So therefore, he went to see Marpa, the second teacher of his, Marpa. Then you know how he treated him. You know how he treated him. And because of this treatment, he became Milarepa, which we all admire him. You see? He said, means I was afraid of death. I was afraid of death, therefore I ran away into the mountain, means to practice Dharma. And now he said, I have no fear of death. You understand? So therefore, sometimes what I want to say is that Dharma means you should, as I told you, you have to hear Dharma and then you compare with yourself. Am I doing that? What I hear, what I learn? Am I doing that? Am I implementing it or not? If you are implementing, you should be very proud and very happy about that. But if you are not, then you should, how to say, criticize yourself and say that, well, what a stupid person you are. And that's how you have to, how to say, change yourself. To say in a brief. You understand? Then you will see, then in that way you will slowly you will see changes in ourselves. That is for sure. Yeah.
Chúng ta hiểu rằng là Phật pháp có nghĩa là nói về những cái sự thật ở bên trong chúng ta. Ví dụ giống như là khi mà chúng ta có một cái khối u ở trong bụng chẳng hạn, thế thì cái gọi là Phật pháp có nghĩa rằng là giống như là một cái sự phẫu thuật để lấy cái khối u khỏi trong bụng chúng ta. Và khi phẫu thuật thì đương nhiên chúng ta sẽ thấy đau, chúng ta cảm thấy đau đớn, nhưng chúng ta sẽ khỏi bệnh được. Nếu như Phật pháp chỉ giống như là luôn luôn vuốt ve ở bên ngoài, ví dụ như vuốt ve cái khối u chúng ta ở bên ngoài rồi rất là nhẹ nhàng ấy, thì có thể bên ngoài chúng ta sẽ cảm giống như là bạn rất là tuyệt vời, bạn rất là giỏi, bạn có ngủ 24 tiếng thì bạn cũng không sao cả, bạn cũng rất tuyệt vời. Thế thì cái điều đấy nó giống như là cái sự vuốt ve cái khối u ở bên ngoài, điều đấy nó sẽ không giúp gì được cho chúng ta cả. Mà Phật pháp có nghĩa rằng là cần phải chỉ ra được những cái sai lầm của chúng ta, chỉ thẳng vào những cái sự thật mà chúng ta đang có nên như thế nào, và chúng ta sẽ phải cảm thấy xấu hổ. Không phải là chúng ta cần tìm một cái người mà làm cho chúng ta xấu hổ, không phải như vậy, mà chúng ta cần phải so sánh chúng ta với lại những cái điều chúng ta được giảng dạy, và chúng ta phải tự cảm thấy xấu hổ. Chúng ta phải tự làm cho chúng ta cảm thấy xấu hổ bởi chính những cái điều đó. Thì đấy khi mà chúng ta cảm thấy xấu hổ và chúng ta mới có mong muốn chúng ta thay đổi. Ví dụ như là một cái người mà dùng hai tay để chặt đầu một cái con bò thì chém một cái thì đứt đầu con bò. Thế thì nếu chúng ta nhìn những người đó, chúng ta nói là ô, bạn thật là giỏi, bạn thật là khỏe, bạn thật là tài giỏi, nhưng mà bạn chém một cái mà đứt ngay đầu một con bò chỉ bằng một nhát dao thôi. Thế thì chúng ta nếu mà khuyến khích cái người đó như thế thì lần sau cái người đó có thể là sẽ không phải là chém bằng hai tay nữa, mà có thể chém con bò, đứt đầu con bò chỉ bằng một tay, rồi sau đó có thể là cầm hai tay, mỗi tay cầm con dao để chém một cái đứt hai đầu của hai con bò. Thế thì nếu mà chúng ta cổ vũ trong cái điều đấy, cổ vũ trong cái sai lầm điều đấy, thì đấy không phải là cái cách thức của Phật pháp. Mà cách thức của Phật pháp là chúng ta phải chỉ ra rằng bạn đang gọi là làm cái điều xấu, cái điều tồi tệ như thế nào. Thế thì lúc đấy thì đương nhiên chúng ta sẽ nhìn cái sai ở bên trong của chúng ta, và chúng ta sẽ phải cảm thấy xấu hổ về cái điều đó. Thế thì khi mà chúng ta cảm thấy xấu hổ về cái điều đó thì chúng ta sẽ sửa đổi, sửa chữa nó. Ví dụ như là giống như Ngài Milarepa chẳng hạn, khi mà chúng ta đọc về tiểu sử của Ngài Milarepa thì cái lần đầu tiên mà Ngài đến một cái bậc thầy về Đại Toàn Kiện thì bậc thầy đấy gọi là tức là Ngài Milarepa lúc đấy rất tự hào về cái khả năng của mình và được nhận giáo pháp Đại Toàn Kiện, cũng như là Ngài có cái khả năng gọi là làm ra những cái thần thông về ngày xưa Ngài đã thi triển những cái thần thông gọi là để mà giết người đấy ạ. Thế thì cái bậc thầy đó thì cũng rất là gọi là cổ vũ cái Ngài Milarepa, tức là Ngài là một cái bậc rất là siêu phàm. Thế thì Ngài cũng nghĩ Ngài là cái bậc rất là giỏi, cho nên Ngài không cần thực hành. Ngài nghĩ rằng là Ngài có thể giác ngộ bất cứ lúc nào, và Ngài chỉ cần gọi là giáo pháp đấy để bên cạnh Ngài và Ngài cứ ngủ thôi, và Ngài không có thực hành gì hết, và Ngài nghĩ rằng là Ngài sẽ đạt giác ngộ. Thế nhưng mà sau đó thì không có điều gì xảy ra với Ngài cả. Thế thì cái Ngài đó mới nói rằng là ta đã quá tán thán cái giáo pháp của ta, cũng như là quá đề cao ngươi,
và cái người thầy mà phù hợp với ngươi chính là cái ngài Mapa mà đã có duyên với ngươi ở kiếp trước, và ngài nên và ngươi nên đến đó để học hỏi. Thế thì chúng ta sẽ thấy là ngài Mapa đối xử với ngài Milarepa như thế nào, thì chúng ta khi đọc chúng ta sẽ hiểu được đó. Thế thì vì cái sự đối xử đó cho nên là ngài Milarepa mới hiểu ra được cái sự sợ hãi của cái chết, và vì cái sự sợ hãi của cái chết cho nên là ngài đã chạy lên núi để ngài thực hành pháp, và ngài nói rằng đến bây giờ thì ngài cũng không còn sợ hãi cái chết nữa. Thế thì đó chính là cái thành quả, cái kết quả mà ngài đã đạt được. Thế thì cái Phật pháp có nghĩa rằng là cần phải chỉ ra được những cái điều chúng ta đang sai lầm, và chúng ta sẽ phải tự xem xét lại bằng những cái quán chiếu của chúng ta, so sánh với những cái điều mà chúng ta đã được học, và chúng ta phải cảm thấy tự xấu hổ với lại chính chúng ta, bởi vì chúng ta đang chưa có thể sửa đổi được theo những cái điều mà được giảng dạy. Thế thì đấy, khi mà chúng ta cảm thấy xấu hổ với cái điều đấy thì chúng ta mới có sự tiến bộ dần dần. Thì chúng ta phải đặt cái câu hỏi là liệu tôi có đang làm theo những cái gì mà được giảng dạy hay không, được nghe hay không. Nếu mà chúng ta đang làm theo thì có nghĩa rằng là bạn có thể tự hào là bạn đang tiến bộ trên cái con đường, và bạn đang sửa đổi trên con đường. Còn nếu mà bạn không làm theo thì cần phải có cái suy nghĩ là tôi thật là ngu ngốc làm sao mà tôi lại không có cái gọi là sửa đổi gì hay thực hành theo những cái điều mà giáo pháp chỉ ra cho mình. Thế thì chúng ta cần phải có cái thái độ như vậy, và khi mà chúng ta nhìn nhận lại như vậy thì chúng ta sẽ thay đổi chính mình, và dần dần chúng ta sẽ có cái sự tiến bộ trên con đường. Yeah. So that is very, very important practice, and that is very powerful practice. And one of the power of purifying your negative karma, very effective practice is that one. To insulting yourself, by looking at yourself, because you know yourself the best, right? No, you can disguise towards others, but you cannot disguise to yourself, especially mentally. So if you insult yourself, all the wrongdoings, then that will improve yourself and purify the negativity actions, and it will prevent from repeating of that and so forth. So therefore, this is one of the most important, but it will come later. So now prostration, refuge, and after that, in order to purify, or in order to minimize your wrongdoings, by minimizing your wrongdoing, of course, the result of wrong actions will minimize automatically, isn't it? So therefore, for that purpose, we call Dorjesem Begomde. Dorjesem means Vajra-like mind, very determined mind, very strong mind, not like a very fragile mind, but a very strong and determined mind. Not that you say, oh, tomorrow I will do this, and tomorrow I will do that. Day after tomorrow I will do this, I will do that, and tomorrow comes, nothing has done. Do nothing. And then there's another day. Oh no, the day after tomorrow I will do this. And then you think today I will not do, but tomorrow I will do. Tomorrow is same. Again, there's another tomorrow, and it's endless. And that's how you cannot change yourself. You cannot progress yourself. You will be wherever you are there, always there. So therefore, improve that. You have to have a determination, very determined mind, like a Vajra mind, not to change. No one can reverse you. So with this kind of a mind, to implement that kind of mind is Dorje Sempa, means to have that kind of a, brave mind. Okay, so this is the practice of that.
cái việc mà nhìn vào trong chúng ta để có thể gọi là nhìn thấy những cái sai lầm của chúng ta và sửa chữa, thì đó chính là cái thực hành vô cùng mạnh mẽ để có thể tịnh hóa được những cái ác nghiệp của chúng ta. Thế thì khi mà chúng ta nhìn vào bên trong chúng ta, bởi vì khi chúng ta chính là cái người mà hiểu chúng ta nhất, không phải là cái người bên ngoài, chính chúng ta là cái người hiểu chúng ta nhất. Và chúng ta nhìn vào chúng ta để chúng ta biết được những cái điểm sai của chúng ta và chúng ta sửa đổi nó, thì đó chính là cái cách mà chúng ta cải thiện chính con người của chúng ta trên cái con đường thực hành, nhằm để giảm thiểu những cái việc sai lầm mà chúng ta đã làm. Thế thì chúng ta cần phải khi mà chúng ta suy nghĩ để mà giảm thiểu, sám hối để giảm thiểu những cái sai lầm của chúng ta, thì những cái hành động sai lầm nó cũng sẽ giảm thiểu. Thì đấy là cái bên trong chúng ta nhận ra sai lầm và chúng ta sám hối những cái điều đấy, thì cái hành động sai lầm bên ngoài nó cũng sẽ giảm thiểu. Thế thì để mà làm được cái điều đó thì chúng ta không nên suy nghĩ rằng là cái việc mà sửa đổi nó có thể là hôm nay, ngày mai chúng ta sẽ sửa đổi, ngày kia chúng ta sẽ sửa đổi. Thế thì nếu mà chúng ta mà nghĩ như vậy, chúng ta mà nghĩ là ngày kia chúng ta thực hành, thế thì có thể đến ngày kia nó cũng sẽ vẫn như thế, nó không có gì thay đổi cả. Thế thì để mà làm được cái điều đấy thì chúng ta phải có một cái xác quyết rất là mạnh mẽ. Nó gọi là trong tâm chúng ta phải có một cái sự xác định. Ví dụ như có một cái phát nguyện, một cái xác quyết rất là mạnh mẽ, là ví dụ như là ngay từ hôm nay trở đi thì mình xác quyết rằng là cái tâm của mình là mình sẽ thực hành, mình sẽ sửa đổi một cách rất mạnh mẽ và không có bất cứ một cái điều gì mà có thể làm thay đổi cái quyết định đấy của mình. Nó giống như là một cái sự dũng cảm, nhìn thẳng vào cái lỗi lầm của mình và quyết tâm thay đổi một cách rất mạnh mẽ, và làm cái lời nguyện, một cái xác quyết như vậy thì mình mới có thể là sửa đổi chính mình. You understand? Does that make sense to you? Does that make sense to you? Cái đấy nó có ý nghĩa đối với các bạn không ạ? Yes. Yes? Yeah. Yes or no? You don't have to make me, please. If it does not make any sense, you say it doesn't make sense. Then I will try to explain you in a little bit better way, maybe, if I can. It makes sense? Makes sense. Yeah. So, Dorje Sempa means this practice. If you say Om Bhajasatu Samaya Manupalaya Bhajasatu Dinobati Tatameba, will that wash away your sin? No. No. That will help you to change your mind. And with these 4 powers, your mind will have become like a Vajra-like mind, very very, how to say, confident and determined mind. So with that mind, you will be able to minimize or purify your negative karma. You understand? Because of confessing and with these kind of things. Not that you just recitate Om Bhajasatu Samaya Manipave. You recitate that 100,000 or 10,000 or the millions of that and do always the same. Will that purify? I don't think so. Not much at all. You understand? Khi mà chúng ta trì kim cương tát đỏa thì nếu mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta trì gọi là đủ số lượng thì cái điều đấy nó sẽ gọi là rửa sạch, tịnh hóa sạch sẽ những cái ác nghiệp của chúng ta. Thì Ngài nghĩ rằng là cái điều đấy tôi không nghĩ là như vậy. Có thể nó sẽ có sự tịnh hóa một chút thôi, nhưng mà chắc chắn là không nhiều. Mà cái sự tịnh hóa thực sự nó phải là 4 cái lực. Và khi mà chúng ta sám hối, nhưng mà chúng ta chỉ có trì tụng, nhưng mà chúng ta chẳng thay đổi gì, chúng ta vẫn làm y nguyên như cũ, thì Ngài nghĩ rằng là nó không có cái gì thay đổi cả, không có gì được tịnh hóa cả. Yeah. And you see,
We say like as I told you earlier, you say, oh, today I'm like this and like that, something I have to do this and that, but tomorrow I will do that. Tomorrow I will do like this. I will practice Dharma, something like that. And tomorrow cannot. What can tomorrow do to you if you don't do? If you don't do, tomorrow will be the same. You know, if you say, oh, tomorrow is a Guru Rinpoche's day or Amitabha's day, so I will do. Today is a normal day. What's difference? On Guru Rinpoche day also, sun rises from east and it sets in north. Guru Rinpoche's day, sun does not rise from north and set in east, does it? It's the same day. If you don't practice, it's the same day. If you practice, yes, that day becomes special. So any moment, any time, if you approach like that, and if you insult yourself and make it better, every day is Guru Rinpoche's day. Every day is Amitabha's day. You understand? Yeah. Nếu mà chúng ta nghĩ rằng là hôm nay chúng ta vẫn làm như vậy nhưng mà ngày mai chúng ta sẽ sửa đổi, hay là hôm nay là cái ngày bình thường thì mình cũng chưa thực hành, mà để đến ngày mai ngày kia là cái ngày mà ngày gọi là ngày vía Phật, ngày tốt thì chúng ta sẽ thực hành. Nếu mà chúng ta nghĩ như vậy thì là không đúng, bởi vì cái ngày vía Phật thì mặt trời nó cũng mọc ở Tây, so với ngày bình thường nó có gì là khác nhau đâu. Nếu như chúng ta có thể sửa đổi thực hành ngay từ mỗi ngày thì mỗi một ngày đều là cái ngày tốt cả, chứ không phải là cần có một cái suy nghĩ là ngày mai chúng ta sẽ sửa đổi, còn hôm nay chúng ta vẫn cứ làm như vậy. Chúng ta không nên có những cái suy nghĩ như vậy. Yeah. So we can make if we practice it, we can make every day a Guru Rinpoche's day. Every day is Amitabha's day. Every day is Vajrasattva's day. You can make it. There's no problem. If it's on the calendar, if it is not the 10th, you think Guru Rinpoche will not come? That's not true. Guru Rinpoche says that if you have the devotion and trust and memory of me, I am always on your right shoulder. He have said that. He didn't say that I cannot come except for 10th. You know that. Nếu mà chúng ta có thể thực hành ấy, thì ngày nào nó cũng là ngày vía Đức Liên Hoa Sinh, ngày nào cũng là ngày vía Phật. Nếu chúng ta có thể thực hành như vậy, nếu chúng ta nghĩ rằng là hôm nay không phải là ngày mùng 10 là ngày vía Đức Liên Hoa Sinh, cho nên là Đức Liên Hoa Sinh sẽ không tới, mình phải đợi đến ngày mùng 10 mình thực hành thì Đức Liên Hoa Sinh mới tới. Không phải như vậy, mà thực sự Đức Liên Hoa Sinh đã nói rằng là với bất kỳ chúng sinh nào mà có cái gọi là tín tâm với Ngài thì Ngài luôn luôn ở trên vai của người đó. Thì có nghĩa rằng là chúng ta thực hành tín tâm bất cứ lúc nào thì Đức Phật cũng luôn luôn xuất hiện giá trị chúng ta bất cứ lúc nào, và chúng ta sẽ biến bất cứ cái ngày nào cũng là cái ngày vía Phật. Yeah. Guru Rinpoche is not like us that Guru Rinpoche has to do some kind of business and only on the 10th he has vacation to come to see us. Đức Liên Hoa Sinh không phải giống như chúng ta là Ngài bận bịu bởi những cái công việc kinh doanh mà chỉ có mùng 10 Ngài mới rảnh để Ngài đến Ngài giúp chúng ta, không phải như vậy. You know, Guru Rinpoche has to go to office every day. On the 10th he is holiday, so he can come. Hàng ngày Đức Liên Hoa Sinh bận đến văn phòng để làm việc, và chỉ có ngày mùng 10 Ngài rảnh Ngài mới gọi là có thể nhìn để còn quan sát chúng sinh thôi, không phải như vậy. Yeah, Guru Rinpoche or any Buddha or Bodhisattva, they have already dedicated their life, not only life but their existence for the sake of sentient beings. So if you have approached them, they are always available, day or night, morning or evening, good day or bad day, there's nothing. Đức Liên Hoa Sinh hay là tất cả các vị Bồ Tát, các chư Phật thì cũng đều như vậy. Các ngài đã có những cái lời nguyện rằng là dành toàn bộ những cái thực hành của các ngài, cũng như là toàn bộ cái cuộc đời của các ngài, cũng như toàn bộ những cái sự hiện diện của các ngài cho cái lợi ích của chúng sinh. Cho nên là cho dù bất cứ là cái ngày nào, nếu mà chúng ta cần cái sự giúp đỡ của các ngài thì các ngài cũng sẽ có cái sự xuất hiện để giúp đỡ chúng ta. Thì cho dù bất cứ là cái ngày nào, không cứ là cái ngày vía Phật thì các ngài mới xuất hiện, không phải như vậy. Và bất cứ một cái ngày nào thì các ngài đã có những cái lời nguyện như vậy, có nghĩa rằng là bất cứ lúc nào chúng sinh cần là các ngài sẽ có cái sự trợ giúp. Đấy là cái lời nguyện của các ngài. Okay. Yeah. So therefore,
for that, that is the, as I told you, that is the very, very powerful practice to insult yourself. If you insult yourself and if you understand your wrongdoings, then you would have a thought of confessing it, because I did wrong. If you do not insult yourself, if you don't understand what wrong you have done, what to confess? There's nothing to confess. I am everything. I am right. You are wrong. Whatever I do is right. So what to confess? Cái việc mà thực hành sám hối nó là cái thực hành cực kỳ là mạnh mẽ. Thì chúng ta cần phải nhìn thẳng vào những cái sai lầm của chúng ta, giống như kiểu là chính chúng ta mắng chửi chúng ta. Nếu chúng ta không nhìn ra cái điểm sai của chúng ta thì làm sao chúng ta có thể sám hối? Chúng ta sám hối cái gì? Nếu như chúng ta luôn nghĩ rằng chúng ta luôn luôn đúng thì làm sao chúng ta sám hối được? Nếu như chúng ta luôn nghĩ chúng ta đúng còn người khác thì sai, làm sao chúng ta sám hối? Có nghĩa là chúng ta phải nhìn thẳng vào cái vấn đề của chúng ta sai ở cái điểm nào, và chính chúng ta là cái người cần phải mắng chửi chúng ta giống như vậy, thì chúng ta mới nhìn ra cái sai của chúng ta như thế nào. Và nếu không biết cái sai thì sám hối cái gì ạ? Yeah. So now, in order to practice the Vajrasattva, if you look at the text, the technique or method to have this Vajra-like mind, the method is very simple. So if you look at the text, it says in Tibetan version, it says daglu thamal chur pemakar dagye usu dagil ye beteng hungle chomden dorje sembani karsel tunde dangser wekiku is actually it's significant. It symbolizes the emptiness. You know, it's not talking about there is always the sound of in any syllable, any letter. There is always sound of like A, there's a sound, B, there's a sound, right? Ma, there's a pa, there's a so there's always a. So that's why it just symbolizes the fundamental nature of existence. Daglu thamal chur pemakar. So daglu means your physical body do not have to change its look. You just remain as what you are. Thamal means ordinary, as you are. Just Chivo means your what do you call this crown. On your crown, you visualize a white lotus. 8 petal, 100 petal, doesn't matter. It does not say. So that 8 petaled lotus. You visualize on your crown. Why on the crown? Why not on the shoulder? Why not on your feet? Or why not on your nose? Because this head actually, how to say, believed as a highest part of our body, don't we? Like when we like in Chinese or in Japanese or in Tibetan or wherever, when we bow to someone or when we respect to someone, we do like this, right? We do like this. We don't do like this. We don't do like this. We do like this, right? So that's why this is considered. Actually, in an actual way, there is no high or low. Leg is leg. It's head is head. But this is our concept as a tradition. So like this, even in West, bowing your head is kind of a respect. So this shows kind of a high place. So therefore, we visualize the any Buddha or Bodhisattva, whatever you visualize, you visualize on the crown, right? So therefore, on your crown, you visualize 8-petaled lotus, white lotus,
Cái phương pháp mà A white lotus on crown, because it's the highest part of your physical body, and you're offering that for the seat of your guru in form of Vajrasattva, so that you offer as a place of seat. And on top of that, you visualize white lotus, means white symbolizes pure. Black is something wrong, isn't it? So white, it symbolizes to signify the purity of your mind. So you visualize 8-petaled, what do you call, lotus. cái phương pháp mà để giúp cho cái tâm của chúng ta nó gọi là xác quyết, giống như là kiểu kim cương, tức là không có thoái lui, thoái chuyển để làm lại những cái hành động sai lầm nữa, mà cái tâm nó xác quyết để chúng ta thay đổi và tiến bộ trên cái sự sửa đổi chính mình ấy, thì cái giúp cho giống như cái tâm kim cương ấy, thì cái phương pháp đấy nó rất là đơn giản, đấy chính là cái phương pháp sám hối kim cương tát đỏa. Thì khi mà ngay đầu tiên mà vào chúng ta tụng cái câu a này, nghĩa là giống như là cái nguyên âm, mà nó là âm của tất cả các nó là nền tảng của tất cả các âm khác ấy. Thế thì cái tụng cái a đấy, và chúng ta quán tưởng là chúng ta thì giống như là một cái tức là ta vẫn quán tưởng chúng ta trong hình tướng của chính mình, và ở trên đỉnh đầu của chúng ta thì quán tưởng cái đài sen 8 cánh màu trắng là để đại diện cho cái sự thanh tịnh vốn có của cái tâm chúng ta. Tại sao chúng ta lại quán tưởng ở trên đỉnh đầu mà không phải trên vai hay chỗ khác? Bởi vì theo cái khái niệm của chúng ta thì trên đỉnh đầu nó là cái nơi mà gọi là được tôn quý nhất của chúng ta, thì chúng ta cúng dường cái nơi đó là cái nơi để cho chư Phật, để cho Đức Kim Cương Tát Đỏa ngồi trên đó. Tức là chúng ta cúng dường cái nơi mà gọi là tôn nghiêm, tôn quý nhất của chúng ta. Không phải ví dụ như là đó là cái khái niệm bình thường của con người, khi mà chúng ta gặp một cái bậc thầy hoặc là một cái người tôn quý thì chúng ta đỉnh lễ, bao giờ chúng ta cúi đầu, chứ không phải chúng ta giơ chân lên. Thế thì đấy là cái gọi là khái niệm thông thường chúng ta như vậy. So 8 petals symbolizes the Phaklam Yella Gate. The eight what you call in English, 8 noble way, right? Right speech, right food, right action, and so forth. 8. What do you call that? 8. Gọi là Phaklam Yella Gate. 8 gọi là cái gì nhỉ? 8 cái chính nghiệp ấy, gọi là gì? You understand? 8 cái chính nghiệp mà chúng ta tại sao lại thì bát chính đạo. Đúng rồi, bát chính đạo đấy thì bát chính đạo đấy là có 8 cái. How do you say in English? Phaklam Yella Gate, the 8. I remember, but it doesn't come in my mouth. 8 noble paths. Yeah, 8 noble paths. Right, exactly. Who is this? Rinpoche. Oh, Rinpoche. Yeah. Very good. 8 noble paths. Yes. Thì 8 cái cánh của cái sen, đài sen là đại diện cho bát chánh đạo. Yeah. So 8 petaled lotus. Okay. So to achieve the Vajra-like mind or Dorje Sem, we need to have, what we have to implement is 8 noble paths, as Rinpoche says. So that's what symbolizes and signifies. Then on top of that, in the center of that white lotus, you visualize a moon disk. Moon. Actually, moon is like a ball, but here you just imagine as a flat moon, like a disk, to symbolize the purity of your mind. And Dakil gave a thing on top of that. Then you visualize as a substance of Guru Vajrasattva, you visualize a Hung, letter Hung, white letter Hung. You know how to write Hung? Everyone know Hung? Yes.
Yes, please. Yes. Yeah. Everyone knows, right? Yeah. Yeah. So everyone, and if you know, white letter Hung, that transforms into form of Vajrasattva. Vajrasattva. Form of Vajrasattva. As I told you, Dojesem means the mind. It's the quality of the mind, but the form is Chingang Sato, or how to say? Yeah, you can visualize. Yes, that also. You can, the Hung can transform. Yeah. This is the I'm sorry. Yeah, you visualize white letter Hung. There's a substance of Vajrasattva, but there's the speech, substance of speech. Okay, then the object that Hung transforms into white Vajra. Mind of Vajrasattva symbolizes the object which Vajrasattva holds, right? White Dorje, white Vajra, Chingang. And then that white Vajra again transforms into the form of Vajrasattva, the look of Vajrasattva. And that is form of Vajrasattva. So body, speech, mind, substance of Vajrasattva. You understand? Lúc này chúng ta sẽ quán tưởng rằng là cái đài sen nó có 8 cánh màu trắng ấy, màu trắng là đại diện cho cái tâm của chúng ta, thanh tịnh từ vô thủy, và 8 cái cánh sen nó đại diện cho bát chánh đạo, tức là những cái điều mà chúng ta cần phải thực hành và áp dụng. Và trên cái đài sen ấy là đĩa mặt trăng màu trắng. Đĩa mặt trăng ấy, ở đây chúng ta quán tưởng là cái đĩa mặt trăng này là nó hình dẹt như vậy, mình phẳng như vậy, và màu trắng cũng là đại diện cho cái tâm thanh tịnh của chúng ta. Trên đĩa mặt trăng chúng ta quán tưởng chữ Hung. Chữ Hung là đại diện cho khẩu của Đức Kim Cương Tát Đỏa. Chữ Hung sẽ biến đổi thành chảy kim cương. Chảy kim cương là đại diện cho cái tâm của Đức Kim Cương Tát Đỏa, tức là cái tâm không thay đổi. Cái tâm kim cương nó không bị thay đổi bởi bất kỳ một cái gọi là ô nhiễm nào, thì đấy chính là cái tâm kim cương. Sau khi cái chảy kim cương sẽ được biến đổi thành cái hình bản tôn Kim Cương Tát Đỏa, thì lúc này là đại diện cho cái hình tướng của Đức Kim Cương Tát Đỏa, tức là thân khẩu ý đấy. Thế là từ chữ Hung thành chảy kim cương thành hình bản tôn Kim Cương Tát Đỏa. Yeah. So, Dorje Sempa, you know, everybody knows the look of Vajrasattva. Mọi người có nhớ về cái hình tướng bên ngoài của Đức Kim Cương Tát Đỏa không? Everyone knows, right? Yes. Yeah. Dorje Sempa, and then the muscular and feminine both. The concert and Vajrasattva both. It's not as a male and female, but as a symbol of wisdom and method. Và chúng ta quán tưởng Đức Kim Cương Tát Đỏa đây là trong hình tướng là phối ngẫu, tức là trong hình tướng mà không phải là chỉ có năng lượng phụ tính, mà cả năng lượng phụ tính và năng lượng mẫu tính, là nó đại diện cho từ bi và trí tuệ, cả hai. So the color of Vajrasattva, the Vajrasattva form is white, very very white and bright, like a full moon's light, very very white and very clear. It's like winter, spring or autumn's moonlight, like that. Và thân của Đức Kim Cương Tát Đỏa thì màu trắng và tỏa ra ánh sáng như là trăng mùa thu. Yeah, with a cooling sensation. Yeah.
Như là giống như là cái làm dịu đi những cái tâm của chúng ta. Dang said Hojiku means the form should not be like a material object, but it should be like a Hojiku means like a form of a light. Và cái hình bản tôn thì nó phải giống như là cái hình, tức là giống như quả cầu ánh sáng, tức là cái thân của Đức Bản Tôn là thân bằng ánh sáng. So in briefly, it has also mentioned here Shalchik means single face. Shalchik, Ravshi, the expression should be very, very peaceful, loving and kind, full of love and kindness. Ngài có một mặt và trong cái vẻ mặt rất là an bình và từ bi, và vô cùng là có tràn đầy cái tình yêu thương. Yeah. Shalchik Ravshi Chakni Dodilzin, the two arms, two hands are holding Vajra and bell like this, right? Like this. Và một tay trái thì cầm chuông, tay phải thì cầm trái kim cương đặt ở tim. Longchu che jok sembe palbar, longchu jokpa means the Sambhogakaya's form. Và đây là with ornaments. Và ngài trong các trang sức trang hoàng, ở đây là cái hình báo thân của ngài. Yeah, 5 brocade how to say ornaments and 8 precious ornaments. So altogether there's 13 ornaments, done with 13 ornaments, which is Sambhogakaya's form, but with the significance like Buddha have. Tức là có 13 cái trang sức trang hoàng trong cái hình tướng báo thân, và cái vẻ ngài, mặt bên ngoài của ngài là trong hình tướng của chư Phật. Is it clear? Mọi người có rõ không ạ? Yeah. Is it clear? I think you Yeah. already know. Yeah. Yes, like that. And then after that, what do you call? Yeah, you all know, huh? So then Nyema means the concert, the feminine, the concert which symbolizes the wisdom, because Shirabji Parul the Chinma, Shirabji Parul the Chinma means emptiness. Shirabji Parul the Chinma means beyond the wisdom. That is called in feminine form. So the Vajrayogini in a red colored, right hand holding a half Vajra knife and left hand holding a human skull filled with nectar and union together to symbolize the inseparable of wisdom and method, emptiness and compassion. Và vị phối ngẫu của ngài là Vajrayogini màu đỏ, là một tay thì cầm dao cong, một tay thì cầm bát sọ người, trong đó có nước cam lồ, và ngài là đại diện cho tính không hay là trí tuệ, và hợp nhất với bản tôn phụ tính là đại diện cho từ bi. Thì cái điều đó nói lên rằng là cái trí tuệ và từ bi là luôn luôn phải song hành và không thể tách rời, chia tách được, hay là luôn luôn cái điều đấy nó cũng là đại diện cho cái sự tồn tại của mọi cái sự vật hiện tượng, là cái tính không và cái phương tiện, hay là cái là cũng không có sự tách rời. So Shamni Durkil Onge Longnashuk means that two legs are on cross leg like this, and union with that. So sitting in a form of 5 colors of light. Và ngài ngồi kiết già trong cái không gian mà có ánh sáng là 5 sắc. You understand? Like that. Yeah. So that is the object to whom you confess yourself, your deeds, your actions, wrong deeds to confess. Và đó là cái đối tượng để chúng ta sám hối. Okay, so that should be not the form. Not the form is to confess, but the mind, the pure mind. As I told you, the
Dharmakaya, the mind of Vajrasattva is the real object to which you confess. Và xong cái pháp thân hay là cái tâm của Đức Kim Cương Tát Đỏa, đó mới là cái ý nghĩa của nó mới là cái mà chúng ta cần sám hối hướng tới để sám hối. Okay. So now then, Lama Dorje Samba Gong Dagi Sirap Thongman Gosum Digit Nyesa Kun Nongyo Tak Thorsing Shak Chinche Mika Tamchawe Dajing Chakor Chingilo. So these are the four powers we call to purify your negative karmas, or to minimize the effect of negative karmas, and to minimize the cause of negative karma, and to minimize the cause of negative results, and to minimize the result is what is it? The four powers is called. The Tengitop is the object to whom you confess. You understand? So the second power is Dagi Sirap Thomene Gosum Digdip Nyesa Kun. The second is confessing is the accumulations of wrongdoing from beginningless of time, or from the beginningless of time, from since we existed, from the beginning of samsara, from then till now. Gosum means 3 doors: body, speech, and mind. Right? If you do something good, you have to do either by physically, by speech, or by the mind. There is no other fourth place to do. So all the negative actions which is done or accumulated by body, speech, and mind, wrongdoings are like breaking, like in a conventional way now we can say, breaking the samayas or disciplines of Sutrayana, Mahayana, and Vajrayana. Okay, so breaking of all those accumulation of wrongdoings. Nong means to become insulted. Now, as I told you earlier, to become very shameful, to be maybe you should hit your head like, oh my God, why did I do? Right? Don't we? Sometimes when we say something, we say, oh my God, why did I do this? We say that, don't we? We have this kind of a, impression, right? And so like that. No means to feel guilt. To feel guilt. Guilt means to regret. Okay. Nong means to insult yourself, and guilt means to understand the guilt, the wrongdoings. Nong guilt, not very light one. Here says takpushak means with a very strong insulting and strong feeling of guilty. Shak, then you confess. Right? If you have done something very bad, then you will confess. Let's say if you have done something very bad, and you are somebody is going to take you to life penalty. Okay, someone is going to hang you on a rope. Then if they will ask, if someone asks you that, will you confess? Will you feel insult? Will you feel guilty? Then I will let you go. Then what will you say? No, I don't feel guilty. I don't feel, I will not insult myself. I don't regret. Will you say that? Or will you say, yes, I do regret. I will never do again. Please let me go. Will you say that? We will say that, right? So that is the way how we have to, that much of strong, as I told you, the insultment and guilt and regret we should have in your mind. Shak means to confess. You understand? So that is the real practice of Vajrasattva.
Yeah, that is the real method to purify your negative karma. Khi mà chúng ta sám hối ấy, thì chúng ta quán tưởng cái bản tôn Kim Cương Ta Đọa hợp nhất với khối ngẫu của Ngài là cái hình tướng bên ngoài, là cái đối tượng mà chúng ta sám hối, chúng ta sám hối tới. Thì cái đối tượng đấy thì chúng ta cần phải hiểu rằng là cái pháp thân của Ngài mới chính là cái đối tượng mà chúng ta hướng đến, chứ không phải cái hình tướng của Ngài. Thế thì tiếp theo là cái sự sám hối của chúng ta. Sám hối của chúng ta là chúng ta sẽ từ vô thủy đến nay, khi chúng ta sinh ra thì đến bây giờ, tức là từ vô thủy, từ khi mà những cái kiếp, tất cả các kiếp của chúng ta ấy, thì chúng ta đã làm ra rất là nhiều những cái sai, gây ra rất nhiều những cái sai. Và những cái sai ở đây thì chỉ có thể thông qua 3 cái cửa là thân khẩu ý. Và chúng ta sám hối tất cả những cái giới luật của tiểu thừa, đại thừa, kim cương thừa, những cái giới luật mà chúng ta đã phá bể. Thì tất cả những cái điều đó thì khi mà chúng ta sám hối thì chúng ta cần phải có một cái thái độ là chúng ta cảm thấy vô cùng là xấu hổ về những cái điều đó. Cũng là chúng ta nhìn rõ được những cái lỗi của chúng ta như thế nào, và chúng ta sẽ hối tiếc ra làm sao. Và khi đó chúng ta sám hối nó giống như là khi mà chúng ta gây ra một cái lỗi gì mà chúng ta sắp sửa bị đi treo cổ, thì lúc đấy chúng ta sẽ cảm thấy, thứ nhất là có hối hận hay không. Thì chúng ta sẽ nói là chúng ta hối hận hay không hối hận. Khi mà chúng ta sắp phải đi treo cổ, khi chúng ta gây ra một cái lỗi, người ta sắp treo cổ chúng ta, thì chúng ta có hối hận hay không? Chúng ta có nối tiếc về cái hành động của chúng ta hay không? Chúng ta có cảm thấy là cái lỗi lầm của chúng ta hay không? Và chúng ta có sửa đổi cái lỗi lầm của chúng ta hay không? Thế thì đấy là cái cách mà chúng ta sám hối những cái điều của chúng ta. Và đó chính là cái gọi là đó chính là những cái cách thức thực sự mà chúng ta sám hối. 친추의 미기 담자회 닥진자와 징일로 then 친추의 미기 담자회 means I will I commit not to repeat this wrongdoings again. Và cái thứ ba, cái lực thứ ba, đó là chúng ta hứa rằng là chúng ta không lặp lại cái lỗi lầm nữa. 당징 장월 징길로. So therefore, with all these powers of, as I told you, the object, the insultment, and then regret, and then confess, and together with the not to repeat again, with these 4 powers, then therefore, please forgive me, or it may purify or erase these negative actions. 4 cái lực là tức là cái đối tượng này, cái hai là cái sự tự phán xét chúng ta, thứ ba thứ hai đấy là cái sự hối hận, và cái thứ tư đấy là cái hứa là sẽ không tái phạm nữa. Thì đấy là 4 cái lực mà sẽ giúp cho chúng ta tịnh hóa tất cả những cái ác nghiệp của chúng ta gây ra. Yeah, you understand? So this is the like that, and then itself, what you call verbally, you recitate 100 syllable mantras. Om Vajasato Samaya, Manupalaya, Vajasato Tinopa, Tishtadido Mebava, Sudokhayo Mebava, Subokhayo Mebava, Anurakto Mebava, Sarvasiddhi Me Parayata Sarva Karma Sujame Chitam Shriyang Kuru Hung Ha Ho Bhagavan Savatathagato Vajrmame Menja Bajriva Mahasamaya Satwa A. There should be 100 syllable mantras. Okay, so you recitate that, and then while you are recitating, you imagine or you visualize that the in the center of Guru Vajrasattva's mind, heart, there's no such heart pumping, but in the place where the heart is, you visualize again a 8-petal lotus and a moon disk, very small one. Then on top of that, you visualize a white letter Hum, and around that, surrounded by
100 syllable mantras, placed in counterclockwise, but when you recitate, it turns clockwise. Okay, and when it circumambulates, when it turns around, then from there you can imagine as a blessing, or as a blessing of Vajrasattva, that white nectar flows down through the union of the Vajrasattva and Vajrayogini, and from there it enters into your crown, and it kind of washes away all the negative karmas in form of how to say, if you have a dirty hand, when you wash, it becomes a black water, right? So like that, all the negativities in form of black water. And also it says that you can visualize in form of like a snake, scorpion, frog, and this kind of animals form. Also you can do that way, and it goes out and goes down into the earth, kind of dissolving into it, and then like washing away your physical body, like washing a dirty bottle, and filling up with a milk, so it becomes very white, very, very clean. That's how you imagine while you're recitating it. And then sometimes you can visualize, if you can, you visualize Vajrasattva, like say exactly the same on each and single sentient beings, and washing their negative actions. Like that also it can be done. Và khi chúng ta quán tưởng như vậy và chúng ta chuẩn bị 4 lực như vậy, thì bắt đầu chúng ta trì kim cương tát đỏa. Trì kim cương tát đỏa là chú trong âm. Thì trong quá trình chúng ta trì kim cương tát đỏa thì chúng ta sẽ quán tưởng là tại cái luân xa tim, tại cái vị trí là ở tim của Đức Kim Cương Tát Đỏa. Ở đây không phải là có cái trái tim đang đập ở trong đó, mà tại vị trí đó thì chúng ta lại quán tưởng đài sen 8 cánh màu trắng, trên là đĩa mặt trăng, phía trên là chữ hung, xung quanh chữ hung là cái chuỗi chú trăm âm, đặt thì theo ngược chiều kim đồng hồ, mà tức là đặt là ngược chiều kim đồng hồ, và khi nó quay theo chiều kim đồng hồ. Và chúng ta quán tưởng như một cái sự gia trì là tại đó là các nước cam lồ từ chữ hung, cũng như là các chuỗi chú trong âm cam lồ sẽ chảy xuống và đi qua điểm hợp nhất của bản tôn phụ tính và mẫu tính và đi vào đầu chúng ta. Và nó sẽ tịnh hóa tất cả những cái ác nghiệp của chúng ta. Giống như là khi chúng ta mà rửa tay ấy, thì chúng ta rửa tay thì cái nước bẩn nó sẽ màu đen, thì cũng giống như vậy, thì cái tịnh hóa thì nước màu đen nó sẽ đi ra khỏi cơ thể chúng ta để chúng ta tịnh hóa. Hoặc là khi mà chúng ta rửa cái chai, chúng ta rửa cái chai thì cái chai đấy sẽ được điền đầy bởi cái sữa màu trắng chẳng hạn, và cái nước đen thì nó đi ra ngoài, thì cái chai đấy nó sẽ vô cùng là trắng, bởi vì nó được điền đầy bởi cái sữa hoặc là cam lồ. Thì cũng như vậy, mà chúng ta quán tưởng rằng là cái cơ thể chúng ta là rất là trắng, hoàn toàn là trắng, là do cái cam lồ màu trắng nó sẽ điền đầy vào cơ thể chúng ta, màu trắng nhưng mà nó là trong suốt, màu trắng, trắng trong như vậy. Và khi mà nó chảy ra ngoài thì cái nước màu đen cũng như là tất cả những cái ác nghiệp của chúng ta nó cũng dưới hình tướng như là những con bọ cạp, rắn rết, hay là tất cả những cái con vật, động vật mà mang cái hình tướng gớm ghiếc đấy, thì nó sẽ đi ra ngoài qua cơ thể chúng ta, và nó sẽ chảy xuống đất và nó tan vào trong đất, để thể hiện cho cái việc tan tất cả những cái ác nghiệp đó, thì nó cũng là có cái sự tan đi vào trong đất. Cái nhân duyên của nó cũng là cái duyên hợp, nó cũng sẽ tan. Đấy, thì đấy là cái quán tưởng của chúng ta trong quá trình đó, và cơ thể của chúng ta nó sẽ hoàn toàn màu trắng, được điền đầy như vậy. Và nếu có thể thì chúng ta sẽ quán tưởng cũng y chúng ta, nhưng mà Đức Kim Cương Tát Đỏa sẽ ở trên đầu tất cả các chúng sinh, và cũng đang tịnh hóa cho tất cả các chúng sinh như vậy.
mà chúng ta chỉ tụng. You understand? So you recitate you recitate like that way, and generally as a tradition, or it said we recitate 1,000 recitations on a session, but it depends on your time, let's say, because if you don't want to get liberated very fast, then of course you can take time. You can do less. Bình thường thì chúng ta sẽ chỉ tụng là 1.000 biến trong một cái khóa, thì có nghĩa là 10 tràng. Thì đấy là một cách bình thường. Nếu mà chúng ta mong muốn giác ngộ nhanh thì chúng ta làm như vậy. Thế còn phụ thuộc vào cái thời gian của chúng ta nữa. Nếu mà chúng ta muốn giác ngộ từ từ thì chúng ta có thể chỉ ít hơn. Okay. Yeah. So then you can do 500. I don't know, 300. I don't know how much. I don't know. So anyway, you do according to your own time, and that's how you do it. Then generally we do 1,000 recitations on each session, and 4 sessions a day. So I don't know if you have time or not. Anyway, so that is how you do, and then you just do according to your own time. And then once you have done whatever number you have done, then it's again you recitate gombo gonpo dani nishe mongpai tamsik landing galsing yam lama gonpo kyam zochik so dorjin zimbai tuje chembe dangichen droetso la da kyap chi ku sung thuk sawadang yenlaki tamsik nyamba thamche thorlo shakso didip nyetung trime chok thamche changsing da koran zadu sol seso wata be dorjise be shalne rikipu kyuki nyetung thamche dakpai no shenangwa chinte ranglangi sume par kimbaragyur. That means gonpo means the chief, or the savior. Gombo dawni mishe mongpai, whatever wrong deeds whichever I have done unknowingly, gombo dawni mishe mongpai. Mishe means unknowingly, by ignorant. Gombo dawni mishe mongpai. If it is true, sometimes we do unknowingly also, don't we? But here it says unknowingly, by ignored, if I have done something wrong, like 10 non-virtuous actions and so forth. Whatever samaya or commitments which I have broken, I broke or I have mistaken. Lama means, lama does not mean with a red cloth, but lama means who is very profound, nothing beyond that, which means your teacher or your guru. Lama doje zimba gong, you please be compassionate on me. Doje zimba gong, lama go be kyop zochik so doje zimba. So the Jezebel Tamsil, Gomodani Mission by Tamsil and Leslie Lamago, so the Jezebel, and the rest of the. Yeah, so in briefly saying is that Dojizimba means a Vajra holder. That means Vajra Sattva, the Lama's mind, as I explained you earlier in the beginning. So the Jezebel, then the Lama Vajrasattva, one who has the how to say, immeasurable compassion. I take refuge, or I take refuge to the supreme, or the, how to say, the leader of sentient beings. Then I confess whatever wrong deeds which I have broken, samaya of body, speech, and mind. That root, how to say, samayas, and the, how to say, root, and then what you call the other mistakes
or false Brand. branch samayas. So I confess. So therefore, with your blessing or with your compassion, may I confess, and may everything get erased or cleared or purified. Purified. That is the request to Guru Vajrasattva. Then by requesting that from depth of your heart, with a pain, with a longing, when you do that, then you say, then the Guru Vajrasattva also, with a great joy and with a compassionate mind, you imagine that he has forgiven you. Yeah. Then with great compassionate and with great mercy, he forgives you with a joy, and then at the end he submerges into you, he dissolves into you. You and Guru Vajrasattva becomes one. Okay, there's no two. Actually, there's no two. There's one. But as a conventional level, we believe we do that way and submerge into one. Và lúc này chúng ta trì tụng thì theo cái thời gian của chúng ta có thể 300, 500, và nếu mà thông thường thì một ngày 4 thời và một thời là 1000. Tuy nhiên đấy là cái cách bình thường các ngài thực hành. Tuy nhiên chúng ta sẽ trì tụng theo cái thời gian của chúng ta, có thể là 300, 500 và tùy thuộc vào cái thời gian của chúng ta nữa. Và khi chúng ta trì tụng xong thời khóa là số lượng của chúng ta, thì chúng ta sẽ một lần nữa chúng ta sẽ sám hối tất cả những cái ác nghiệp mà gây ra, cũng như là những cái ác nghiệp về gốc, cũng như là về tất cả những ác nghiệp cố ý hay vô tình hay cố ý, cũng như là tất cả những cái giới luật về gốc, cũng như là giới luật nhánh của các thừa, cũng như là tất cả những cái giới luật bể giới mà chúng ta đã gây ra, thì chúng ta sám hối tất cả những cái lỗi đó, sám hối với Đức Kim Cương Tát Đỏa. Thế thì lúc này Đức Kim Cương Tát Đỏa sẽ chấp nhận cái sự sám hối của chúng ta, và ngài hài lòng và vui vẻ với những cái điều mà chúng ta sám hối, và ngài đồng ý. Và lúc này chúng ta sẽ phải suy nghĩ rằng tất cả những cái nghiệp của chúng ta đã được tịnh hóa, và lúc này ngài sẽ hòa tan. Lúc này ngài sẽ hòa tan vào trong chúng ta, và thân khẩu ý của ngài sẽ hòa làm một với thân khẩu ý chúng ta, sẽ trở thành một. Thì cái thực tế mà nói, cái bản chất thì chúng ta và Đức Kim Cương Tát Đỏa cũng không phải là hai, chúng ta và Đức Kim Cương Tát Đỏa là một, bản chất là một. Thế thì nhưng mà do là trong cái quá trình thực hành ở đây là mức chân đế, mức tục đế, hay là mức chân lý tương đối, thì chúng ta sẽ quán tưởng như vậy, thành hai như vậy. Nhưng mà khi mà ở cái mức là chân lý tuyệt đối thì sẽ hòa vào là một và cùng hợp nhất, và ngài hòa tan vào chúng ta. Thế thì đó là cái cách mà chúng ta sám hối. You understand? Yeah. Then after that, then you dedicate whatever dedication we have in this. Then you can just you can read the mandala and Guru Yoga, and then dedicate your practice. Và lúc này chúng ta đọc tiếp phần mandala rồi Guru Yoga, sau đó thì chúng ta hồi hướng. Okay. Yeah. So as a result, we must have a result. Otherwise, it's not much effective. So we should always examine yourself and see how much my ego is gone down. Và như mà là một cái kết quả thì chúng ta luôn phải tự kiểm tra lại chính mình, xem là cái bản ngã của chúng ta nó có giảm xuống hay không. My ego is gone down, and because you insult yourself,
there's nothing to do, nothing to be egoistic to yourself if we are doing always wrong. Và khi chúng ta sám hối, chúng ta tự gọi là khiển trách mình ấy, thì chúng ta sẽ thấy rất là nhiều những cái lỗi lầm, và chúng ta làm rất là nhiều những cái lỗi lầm, thì chúng ta sẽ thấy là tại sao chúng ta lại quá là tự đề cao cái bản ngã của mình, trong khi chúng ta rất nhiều lỗi lầm. Yeah, so like that, and that's how if we can do, then that means that Guru Vajrasattva's blessing has come to you, Và come to us. Và đó là cái cách mà chúng ta sám hối và cũng như là kiểm tra lại chính mình, và đó là cái cách mà sự gia trì của Đức Kim Cương Tát Đọa xâm nhập vào chúng ta. Yeah. So like that. So next week we don't see because it's New Year, right? Tuần tới thì chúng ta sẽ không có buổi giảng, bởi vì đó là năm mới của Việt Nam cũng như là Đài Loan hay là ở Hàn Quốc. Yeah. So with the New Year, I hope we will become a new person as well. Và hy vọng rằng với năm mới thì chúng ta cũng trở thành một người mới. Right? By confessing, by purifying the negative karma, and then you become some new person. Then we can celebrate the new year. And the new year comes, but the person is always the old one. Then what to celebrate? Và chúng ta chúc mừng năm mới với một cái sự sám hối và chúng ta trở thành con người mới, thì đấy là cái mà chúng ta chúc mừng năm mới. Còn nếu chúng ta chúc mừng năm mới vẫn luôn với cái người cũ thì có cái gì để chúc mừng? Yeah, so there are so many New Years. I mean, the Western New Year is already finished, and Indian New Year's before that is already finished. Now it's Chinese New Year. Then after a month there will be Tibetan New Year. So I don't know how many New Years will come in one year. Và chúng ta thì đã chúc mừng năm mới theo lịch của phương Tây. Chúng ta đã chúc mừng năm mới theo lịch theo cái truyền thống của Ấn Độ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sắp sửa chúc mừng năm mới theo cái truyền thống của Trung Quốc. Và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ chúc mừng năm mới theo truyền thống của Tây Tạng. Trong một năm thì chúng ta không biết là có bao nhiêu cái lần chúc mừng năm mới. In one year we make the year 4 times New Year. Trong một năm chúng ta chúc mừng 4 lần năm mới. Yeah. So thank you very much. Very good to see you. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. And I hope rất vui để gặp lại tất cả các bạn. Yeah, I hope maybe I can contribute a little bit, and I really hope that it will help you. Help you means help you to become a new person. Ngài cũng hy vọng là với cái sự hỗ trợ một chút đối với chúng ta thì chúng ta sẽ trở thành một con người mới. Yeah. So have a very happy New Year to everyone. Chúc mừng năm mới tới tất cả mọi người. Happy New Year to happy old people. Thank you, Rinpoche. Ngài đang trêu chúng ta là chúc mừng năm mới với những người cũ. Người cũ tức là cái người không thay đổi gì đấy. 谢谢Rinpoche，谢谢Rinpoche，谢谢Rinpoche。 So in Korea also is a New Year. Korea New Year, right? Together. Yes. Oh. Korea, Vietnam, Chinese together. Yeah. Yeah. Our New Year will come after 1 month. Năm mới của Tây Tạng sẽ sau Tết của chúng ta một tháng. Mùng 3 tháng 3 là 跟中土的新年一样，那藏人的新年是1个月。Yeah, and I'm not very sure, but every second year or third year, in our lunar calendar, in Tibetan calendar, we have 13 months. Yeah, because sometimes there is a missing one day. There's no 15, there's no 10, there's no 9,
or something like that, and then that all put together and become another month. Yeah. Lịch của khách sạn là đôi khi sẽ có 13 tháng. 这个 2tháng và 13我 tháng. 呢有4个闰月了哈，所以就是变成13个月。 Yeah. Well, I don't understand why it's like this. I don't know, but anyway, it's like that. Không hiểu tại sao người ta xếp như vậy, đôi khi sẽ như vậy. Yeah. Ngondro Gyaltsen's New Year is finished, right? Huh? No, I will do Tibetan New Year, Rinpoche. 1 month ago, it's finished. Yeah, we need 1 month more, like you. Yeah. Yeah. 2 times a year. 2 days. Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you, Rinpoche. 拜拜。 Come on, Ratnio. Thank you, Rinpoche. How to say thank you in Korean language? Thank you is 감사합니다. 감사합니다. Merci beaucoup. And thank you. 谢谢仁波切， Yeah. 仁波切的姐姐，拜 Bye 拜。 bye. 拜拜。拜拜。 Oh, who's he? 我想里面打开给。 Oh, Miss Tui. Bye bye. Thank you. Miss 各 Han. 位师兄师姐，新年快乐！谢谢王教授。谢谢王教授，谢谢大家。 谢谢 Oh, Miss Tui, you come in your house? 嗨， You come in your 谢 house? 谢王教授。 Hãy hỏi谢 tí 谢Sang. là đã về nhà rồi đúng không? Chú đây trên ô tô. 我就跟他说什么？ Come on here. 来一下，谢谢下。 Okay. Okay, all the best. Oh, this one. Mystic. Cô Hello. Tịnh. Ngài chào cô Tịnh. Thank you. You're also going in a car. You're in car. Cô Tịnh đang đi trên ô tô à? Okay. Okay, bye bye. 拜拜。 Xin chào tất cả mọi người ạ. 拜拜。 Yeah. Bye bye everyone. Okay. Bye.